Thì anh đấy nãy giờ gặp em thì anh thấy là yêu em từ cái nhìn đầu tiên rồi. Yêu em từ cái nhìn đầu tiên, quá xuất sắc. Em đang suy nghĩ gì vậy? Em sợ bạn nữ không có nút thôi ạ. Sợ bạn nữ bấm nút hả? Dạ. Nào 3 2 1. Đúng đầu đời của em á. Đúng Này đầu cũng đầu đời. đời của anh luôn mà. Trời ơi, cao có tay quý vị ơi. Đầu đời mà lâu lâu chị nào tôi nói buông mới buông nha. 2 3. Im luôn, giữ im, giữ im. Giữ im. Giữ im luôn. Dạ chưa có đụng anh ơi. Ủa sao chưa đụng hả? Trời ơi, bạn gái nó chưa Ờ, đụng chưa kìa. đụng vậy không? Này như là tuổi. kiếp trước gặp nhau rồi nè. Thôi kỹ trời ơi, xứng đôi quá vậy trời. Mai mấy cưới thì tôi hỗ trợ cưới liền luôn đi. Dạ được ạ. Nếu 3 ngày tôi lo hết rồi. Anh lo toàn chi phí không hả? Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và Chào chào bạn. các khán giả đang xem chương trình ạ. Dạ, em tên Mỹ Linh, năm nay 27 tuổi ạ. Em ở Tây Ninh, hiện em là nhân viên ngân hàng. Em đang làm việc ở đâu? Dạ, em làm ở thành phố chị. Làm thành phố quê Tây Ninh. Rồi, bạn trai. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Tường và xin chào quý vị khán giả. Và chào bạn nữ bên kia. Em giới thiệu là em tên Phan Văn Cường. Dạ, em ở quê ở Cai Lậy, Tiền Giang. Dạ, em đang làm việc ở một công ty đóng tàu ở quận 7 thành phố Hồ Chí Minh ạ. Cụ thể Là đốc công anh. Dạ, Đôn kỹ đốc thuật viên giám sát công nhân nó làm anh. Dạ. cũng là quản lý đó ha. Dạ. Ba bao nhiêu tuổi hồi nãy chị chưa nghe? Dạ. Em năm nay mới 30 tuổi rồi chị ạ. 30. Rồi. Rồi, mình giới thiệu về bản thân mình một chút. Em hay khóc lắm. Ủa sao vậy? Em mà xem phim nói về tình cảm gia đình mà những cái lúc cảm động á, cái diễn viên khóc ở đây em cũng khóc luôn. Thì, em cũng là tính cũng hơi giống bạn nữ vậy. Trời ơi. Anh chơi mà có thiệt luôn Lúc trước hả? em có xem một cái cặp mà cũng dự chương trình Bạn Muốn Hò mà cặp mà anh này cũng lỡ thời rồi chị đó cũng có cái chồng rồi á. À. Thì xem cái cặp đó em cũng Anh bảo vệ chị bán cơm đúng không? dạ chị bán cơm với anh bảo vệ dạ đúng rồi. Rồi ngồi khóc luôn. Vậy hai bạn này coi phim hai người khóc cũng hay lắm rồi. Mình muốn cái chuẩn người đàn ông là người như thế nào? Dạ, khoảng cao 1m7 trở lên, có mắt to, sáng, với nụ cười đẹp, có răng khểnh nữa chị. Trời ơi. Có không anh Linh? Mắt có to nhưng mà cũng có con mắt nhỏ. Rồi Được nụ không? cười đẹp. Cười Hả? này hả? Lúc đẹp lúc không. Bây giờ thí dụ cụ thể em thích nụ cười của ai đi. Cho Dạ, nó nụ dễ. cười giống anh là đẹp rồi. Dữ nha. Rồi. Cười giống anh. Bên đây cười đẹp hơn anh luôn nha. Điều gì mình không thích ở người bạn trai? Dạ, em không thích mấy anh trai mà lăng nhăng quá chị. Với lại gia trưởng, với lại tự cao á. Nếu mà có giỏi thật thì cũng nên khiêm tốn một chút. Với lại em không thích con trai mà tính của đàn bà chị, tính nhỏ nhen hay tính toán gì. Có đàn bà không? Có không anh Linh? Dạ không anh. Có gia trưởng không? Dạ không. Có tự cao không? Dạ không ạ. Thì các bạn nữ hồi nãy có nói là không có lăng nhăng thì cái đó thì em chắc chắn không lăng nhăng, tại vì em nay 30 cũng chưa yêu ai, chưa quen. Chưa yêu ai luôn hả? Dạ. 30 tuổi chưa có mối tình nào hả? Kiểm tra coi Tường, cái vụ này nguy hiểm lắm á. Dạ chị. Ủa sao vậy? Sao mà 30 tuổi mà chưa yêu ai? Là em muốn là khi nào mình có công việc ổn định và có cái nhà ổn định thì em mới yêu. Yêu để Đứng lên coi, đứng lên coi có Không tiềm cao ẩn mét cái bảy gì không? lên được dạ rồi. em 1m73 chị. Không mà liếc nữ có liếc nam không? Thấy nam thì cũng phải nhìn thôi chứ gì, nhưng mà gọi là cũng bình thường. Nhưng mà em thích trai hay thích con gái? Dạ thích. Thích nữ chứ chị. Nói tới anh. Chắc không? Dạ chắc ạ. Dạ thì cũng trước giờ cũng nhiều bạn học chung với em bảo là em 30 tuổi rồi mà chưa yêu ai, cũng nhiều người cũng nghi ngờ em, nhưng mà em khẳng định là em men trăm chị. Theo em sao gọi là thương, sao là yêu? Khi mình gặp người đó xong mình có cảm giác rất là bồng bềnh, giống như là mình có thể là quên mọi chuyện. Gặp ai đó mà bồng bềnh choáng ngợp là uống chai bia vô đó. Nói nghe nè, biết hung chưa? Dạ dạ chưa ạ. Chưa hung luôn. Thôi. Chúc tôi cho hung bên kia được không? Chắc có hồi hộp lắm á. Được. Rồi ngon lắm chú bộ, đừng có giỡn. Chờ chút xíu anh coi coi Ủa sao mà nha. em có bao nhiêu mối tình rồi em? Dạ, nếu mà tính tình đơn phương là em được 2 mối chị. Chưa yêu chính thức luôn hả? Dạ, có một cái chính thức ạ. Chưa có rồi. Chính thức bao nhiêu năm em? Dạ, có 1 tháng anh. Trời ơi, yêu nhau lâu ghê vậy đó. Ủa sao yêu có 1 tháng bỏ vậy? Dạ, anh đó anh hay đòi hỏi lắm anh. Anh đòi hỏi gì vậy? Dạ, đòi nắm tay nắm chân nha. Thì nắm tay bình thường gì đâu. Mà xa hơn chút nữa anh. Đòi gì nữa? Dạ, hơn cái đó nữa. Hơn nữa nè. Dạ. Hơn thôi không hỏi. Anh đây dễ thương lắm. Bên đây á, mà em quen với anh này là em phải đòi hỏi ảnh á. Em thích mấy người hiền hiền vậy. Phải không? Đừng có bọt chọt quá, đừng thấy gái mà lại nắm tay nắm chân liền, em ghét lắm. Nhưng mà hỏi cho nắm tay là được rồi nha. Dạ, nắm thôi, đừng làm gì nữa. Có hung nữa đó. Dạ, thôi nắm tay thôi. Không, đấm nút là đồng ý yêu nhau rồi đó. Nhau Được tại không? Không, bạn tôi hẹn hò. khỏi hà màn luôn. Dạ, vậy cũng được. Hung được, hung được.
Mà bạn trai là mình có đặt ra cái tiêu chuẩn bạn nữ là như thế nào không? Do là em cũng chưa có yêu lần nào nên em cũng muốn bạn gái thì cũng có 1-2 mối tình trở lại thôi. Chiều cao thì em cũng không quan trọng, chỉ sao nhìn dễ thương. dễ thương là được rồi. Cô gái Dễ thương lắm. Nè, không tin tôi phải không? Bây giờ có đi với người thân không? Dạ em có đi với chị dâu với đi cháu gái với các bạn ạ. Rồi, chào chị. Dạ em là chị dâu của Bằng Cường. Nhìn em thì rất là dễ thương, có duyên. Hôm nay hai bạn mặc trang phục là rất là hợp. Trời, để ý tới trang phục luôn đi. Chị mà để ý kỹ lắm. Rồi em nghe cái tiếp coi làm sao. Dạ con là cháu của chú Cường ạ. Cháu hả? Rồi. Cháu thấy thím bên này sao cháu? Dạ con thấy thím bên đây dễ thương á, hợp với chú của con à. Con thấy cái tính tình cũng vui vẻ, cũng hòa đồng. Chú con thì đi làm xong rồi về cứ ngủ thì lại đi làm vậy thôi, không có thời gian, cho nên là chưa có tìm hiểu đứa bạn gái. Chắc nay cũng là cơ hội cho chú để tìm hiểu à. Đúng rồi, cơ hội của chú nha chú. Chú phải nắm bắt đó nha. Rồi, Dạ. bạn gái đi với ai? Mình có đi với ai không? Dạ em đi với em gái với anh rể của em chị. Rồi, bên chị dâu, bên anh rể. Dạ chào chị Cát Tường với chú Huyền Linh. Dạ, chào anh bên đây luôn ạ. Con khỏe không? Dạ con khỏe lắm, chú khỏe không ạ? Chú khỏe. Dạ Con thấy Rồi. sao con? con thấy hôm nay anh cũng được, anh dễ thương á. Chút nữa bấm nút nha hai. Có yêu cầu anh trai anh rể gì không? Chị em hiền lắm, anh đừng ăn hiếp chị em. Anh thấy anh cũng hiền lắm nên chắc có vấn đề đó chắc em yên tâm đi. Anh nghĩ chắc chị em ăn hiếp ảnh. Hai bên nào Chung là cũng được hiền á. hết trơn á. Thôi được rồi, cảm ơn em. Rồi, kéo màn Hai lên đi. người, mạnh dạn lên nha. Em chào anh ạ. Em có món quà tặng anh. Cũng lần đầu tiên gặp em thì anh cũng có món quà và bó hoa để tặng em. Dạ, Chúc em em cảm cũng ơn. ngày nào cũng xinh như bó hoa này nhé. Dạ em cảm ơn. Dạ anh có gì muốn hỏi em không ạ? Em dễ thương quá. Dạ. Đúng như nãy giờ chị Tường nói thì đúng là dễ thương ạ. Cái chương trình này thì anh cũng mới biết cách nay 4-5 tháng thôi. Thì tới chừng anh xem mấy tập đầu anh cũng không nghĩ là sẽ đi lên đây để đi tìm vợ trên chương trình này, nhưng mà tới chừng xem nhiều rồi đấy. Ồ, chương trình này quá hay, quá ý nghĩa nên anh quyết định tham gia chương trình này. Thấy ảnh nụ cười ảnh đẹp không em? Dạ được vậy. Thiếu cái răng cỡn thôi xí xóa nha. Dạ miễn cười đẹp là được ạ. Tính anh thì cũng hơi nhút nhát nên hầu như là cái vấn đề mà bạn nữ gặp mà mấy bạn á, nữ á, để mà mình định dạng tỏ tình thì anh rất là kém cái phần đó. Em thấy anh nói chuyện cũng vui mà, thấy cũng cởi mở. Nếu mà tìm hiểu nhau được ok thì em không bao lâu kết hôn được. Dạ mẹ em cũng hối lắm rồi, nhưng mà để em tìm hiểu khi nào mà em thấy tìm được một người phù hợp với mình, với lại người đó thương em thiệt lòng thì lúc đó sẽ cưới à. Ủa sao em giống anh quá, tại vì anh bây giờ thì má anh cũng mong mỏi hàng ngày luôn là hồi đó lý do nhất, và lý do thứ hai thì đúng là anh muốn vợ thiệt. Có gia đình anh thích chia sẻ việc nhà với vợ không vậy? Cái vấn đề việc nhà thì anh làm được. Dạ. Nấu ăn hay là giặt giũ hay là sửa ống nước sửa điện thứ thì anh đó làm được, ok. Em đang tìm người biết sửa điện sửa nước. Ủa bạn nam biết nấu ăn luôn hả? Dạ. Wow, nấu món gì ngon nhất? Dạ thì em thì có sở trường chỉ làm được món bánh xèo chị ạ. Trời ơi, đổ bánh xèo luôn. Vậy là giỏi lắm rồi. Muốn trai con gái gì nói luôn đi. Con Muốn thì- vợ quá mình phải nói hết đi chứ em. Dạ, muốn con thì anh muốn là nếu mà có điều kiện kinh tế thì khoảng chừng 3 đứa. Em thích 3 đứa à. Phải có ít nhất phải có một đứa con gái. Dạ em thì em thích con trai. Vậy nếu mà mốt mà sinh con gái thì anh sẽ đặt tên, còn nếu mà con trai thì em đặt tên được không? Dạ. Dạ anh biết hát nhạc sến gì không anh? Nhạc sến hả? Dạ. Hát trước đám cưới hay là hát trước mọi người đông như thế này anh chưa hát bao giờ. Giờ làm thử đi, làm thử ra đi. Cho nên suy cho cùng thì anh nên number one, không bên Tây bên Tàu mà chơi với hương Việt Nam. Anh cam đoan chẳng sang chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Trời ơi trời. Không hát mà ông căng thẳng dễ sợ. Lúc nào mà vợ buồn thì buồn là hát nha. Lấy nhau về tiền bạc ai giữ? Dạ anh cho em giữ không vậy? Thì anh nghĩ thì vấn đề giữ tiền thì ai quản lý tốt hơn thì người đó giữ, nhưng mà anh thì tự nhận là anh quản lý tiền anh rất là kém. Em cũng kém lắm anh ơi. Đó, để chị giữ giùm cho. Để anh với Tường giữ cho, rồi cần gì lấy cũng được. Thôi giờ mình nói một câu gì tận đáy lòng của mình. Thì anh đấy nãy giờ gặp em thì anh thấy là yêu em từ cái nhìn đầu tiên rồi. Yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Quá xuất sắc. Em á về ngoại hình là em ốm lắm, em xấu lắm, nhưng mà
Em không phải là một người yêu lý tưởng, nhưng mà nếu là một người vợ thì em sẽ hết lòng vì chồng vì con ạ. Bạn trai nói một câu gì đó cho bạn nữ tự tin đi. Đẹp đấy. Dạ nhiều Có ai người nói gì không? Dạ có. Em đang suy nghĩ gì vậy? Em sợ bạn nữ không bấm nút thôi ạ. Sợ bạn nữ bấm nút hả? Dạ. Nào 3 2 1. Hết thời gian. Bạn nữ đã bấm nút. Mừng quá. Có vợ rồi, có vợ rồi. Đây, cầm tay vô. Rồi không đi em. Nụ hôn đầu đời của em á. Này cũng đầu đời của anh luôn mà. Trời ơi, một tràng pháo tay quý vị ơi. Đồ đầu đời mà lâu lâu chị nào tôi nói buông mới buông nha. 2 3. Im luôn, giữ im, giữ im. Giữ im. Giữ im luôn. Dạ chưa có đụng anh ơi. Ủa sao chưa đụng hả? Trời ơi, bạn gái nó chưa Trời ơi, đụng chưa kìa. đụng vậy ông. Đụng mạnh vô là làm lại. Chừng nào được thôi. Mạnh vô, im, giữ im. Giữ im. Im luôn. Thôi không quá. Thôi hỏng quá. Diễm có cái vụ này lắm nha, Cặp này 30 như là tuổi. kiếp trước gặp nhau rồi nè. Coi kỹ trời ơi, xứng đôi quá vậy trời. Mai mấy cưới đi tôi hỗ trợ lần cưới liền luôn đi. Dạ, được anh. Nếu 3 ngày tôi lo hết cho. Anh lo tội chi phí luôn hả? Cũng được. Được ha. 3 ngày được là gọi tôi nha. Đây gửi tặng hai bạn Cặp nước này được sinh à? thơm miệng thảo dược Relax. Quà tặng cho hai bạn là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng như các hệ thống áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Đám cưới á, là chụp hình là có đây rồi. 3 ngày sau 3 anh ngày Linh sau lo nha. hết. Dạ. Cố Khỏe gắng re. nha. Khoái cặp này quá ta. Cặp này dễ thương à. Bây giờ nữ hôn bạn nam cái đi nè cho đặc biệt nè. Dạ cho em hôn ảnh nha. Ừ. Trời ơi, dễ thương gì đâu. Thôi chúc hạnh phúc. Mong tin của tụi em nắm chặt tay nhau bạn. Có vậy? Có chứ sao? Từ từ phải có chứ. Thì tôi đẹp tôi có quyền. Trời ơi. Ủa bên gia đình tôi đẹp tôi có quyền đúng không con? Trời ơi cái câu này câu cửa miệng của tất cả mọi người Tôi mở mà. rào tôi đi về luôn à. Thử đi ông bước qua sát tôi ông đi về. Nào mà mối khó cho tôi coi mắt nhà gái xíu coi. Con tên là Lê Thiện Tâm, năm nay 28 tuổi. Con hiện tại con đang làm việc cho một công ty chuyên về xử lý nước và cung cấp thiết bị lọc nước cho gia đình nhà xưởng. Làm ở đâu? Dạ con làm ở Đồng Nai. Dạ quê con ở Long An. Rồi, mời bạn gái. Dạ con xin chào cô Hồng Vân, con xin chào chú Quyền Linh, em chào bạn kế bên và chào toàn thể quý vị khán giả ạ. Em tên là Trần Cẩm Thuyên, năm nay em 28 tuổi ạ. Con hiện là nhân viên văn phòng và con đang công tác tại Bệnh viện Truyền máu Hiến học ạ. Là quận 5 đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Đường Hồng Dương đúng không? Dạ đường Hồng Bàng ạ. Quên. Mình nói cho đàn gái biết là những ưu khuyết điểm của mình đi. Dạ khuyết điểm này có lẽ con hay quạo. Mắc mới gì quạo? Mấy bạn nhận xét con là khó tính mà con thấy con không khó lắm. Tự nhiên quạo hả? Không có tự nhiên, khi mà ai làm cái gì đó mà không có vừa ý hay là cái gì đó thì mới quạo. Dạ đúng rồi. Chú không ai làm gì chú cũng tự quạo. Dạ. Rồi khi đói quá quạo. Đúng rồi. Con có hút thuốc nhiều không? Ít hả chú? Còn gì nữa? Nhớ tới đó rồi. Nhớ tới đó Rồi. Điểm mạnh là gì? Điểm mạnh thì con tự nhận xét con là người có chí cầu tiến. Dạ, tâm lý biết quan tâm người khác. Tốt. Dạ. Rồi, con nói về mình đi. Dạ, điểm mạnh của con là vui vẻ, hòa đồng, con kiểm soát cảm xúc tốt. Ví dụ như là nóng giận hay gì đó thì lúc đó con có thể là kiềm chế được cảm xúc mình. Ngoài ra thì con là người là dung hòa giữa truyền thống và hiện đại. Những cái gì mà hay về truyền thống thì con sẽ lưu giữ, con thích như vậy. Ví dụ như là Tết hay gì đó, những dịp đặc biệt thì con thích mặc áo dài. Dạ. Con vừa là người mà cập nhật mà cũng vừa là người gìn giữ đúng không? Rồi. Khuyết điểm của con là khó bắt chuyện với lại người khác. Ngày sinh hoạt bình thường á thì con hay đi trễ xíu, nếu mà cuộc hẹn này con hay đi trễ xíu. Có giờ dễ thun chút đỉnh ha. Dạ, rồi không sao. Dạ. Con có mấy mối tình rồi? Dạ con có chính thức là 2 mối tình. Dạ. Cái mối tình mà dài nhất là được mấy năm? Mối tình dài nhất là chắc là khoảng 2 năm rồi. Lý do Dạ. chia tay? Con muốn có sự ổn định và cả hai luôn. Xây dựng gia đình thì cần nền tảng là nghề nghiệp ổn định, nhà cửa ổn định. Nhưng mà bạn đó thì chưa có đủ cái yêu cầu đó. Cũng ổn, nhưng mà đối với con thì con muốn nhiều hơn một chút nữa. Rồi hiểu rồi. Rồi còn đường tình duyên của nhà trai thì sao? Chính thức thì con có một mối tình từ thời cấp 3 chú, cũng đâu đó 8 năm. Nhưng mà tại sao mình lại chia tay? Bạn nữ trước đây bạn con là làm giáo viên, xong sau đó là chuyển sang một cái môi trường làm việc khác thì cũng ít thời gian quan tâm hơn, nên là hai bên nhạt dần rồi chia tay. Sắp tới thì chúng ta bước đến một mối tình mới,
Chúng ta cần sự quan tâm nhiều hơn nữa. Đó là những cái thiếu sót mà cần bổ sung vào. Bây giờ thì con muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ. Chào con. Dạ. Ngoại hình thì chiều cao thì cũng tầm khoảng trên 1m6 là được. Dư sức. Sao chú biết? Chú biết. Chú nghe hơi gió chú biết. Lại đi gió nó cản á. Gió nó cản nhiều lắm nên biết. Cân nặng thì cũng cân đối thôi. Cũng cái gì cũng vừa phải, đừng có cao ít có mập lắm con, đừng lo. Cái gì cũng vừa phải, đừng có to quá, đừng có nhỏ quá, cái gì. Theo cái tình hình bên đây á, thì cái sự đòi hỏi của bạn gái tương đối là cao. Con đã chuẩn bị gì cho cái cuộc sống gia đình chưa? Có nhà chưa? Hay là như thế nào? Trước tiên thì công việc của con cũng có thể gọi là tạm ổn định rồi, nhưng mà nhà cửa thì đang trong quá trình tích lũy. 28 tuổi tôi còn chưa có xe máy đi nữa đó. 29 tôi bắt đầu mới có xe đạp. Cái chuyện 30 đó là bắt đầu xe máy. 31 xe ô tô. tùy theo à. Bên tôi là vô chừng. Chưa gì đòi hỏi có nhà xe cái hơi việc là chưa? tùy theo đối tượng. Ví dụ như là tôi muốn hỏi tôi hỏi, còn không chuyện ai mà sinh ra lớn lên có xe có nhà hết. ủa mắc cười quá à. Phấn đấu người ta có, nhiều khi có vợ rồi từ từ người ta Bao có. nhiêu tuổi ông có cái xe máy? Nãy nói đó 29 xe chưa có xe, 30 bắt đầu đi xe đạp. Thành ra là cái chuyện xe là chuyện không quan trọng, nhà không quan trọng, quan trọng là yêu nhau. Ăn thua cái người đó có phấn đấu hay không? Ví dụ như 20 con. Dạ. Bây giờ chỉ còn vấn đề duy nhất á, là nhà con thì ở thành phố. Dạ. Bạn ở Nhân Trạch Đồng Nai, con tính sao? Con mong là bạn đó có ý chí, cố gắng. Bạn này có là thấy cái định hướng tương lai cho sau này. Đó thì Dạ. chút xíu con hỏi nha. Anh có định hướng không? Anh tính là bằng chú Huyền Linh là có xe hơi chưa, hay là chú Huyền Linh 31 mới có xe hơi, còn anh 29 anh có xe hơi cho tôi, tức là năm sau đó, con hiểu không? Làm gì nhanh vậy? Ủa chứ sao? Làm mà mối khó vậy? Khó chứ sao? Từ từ mới có chứ. Tùy tôi. Ủa tôi đẹp tôi có quyền. Trời ơi. Ủa bên gia đình tôi đẹp tôi có quyền đúng không con? Trời ơi cái câu này câu cửa miệng của tất cả mọi người tôi mà. mở rào tôi đi về luôn à. Thử đi, ông bước qua sát tôi ông đi về. Nào mà mối khó cho tôi coi mắt nhà gái xíu coi. Con cười nụ cười tỏa nắng. Dạ, cho cô. tôi chào chú Huyền Linh. Rồi, chào con gái Dạ. xinh đẹp ha. Dạ. Rất là dễ thương, cao rồi nha. Một người vừa biết bảo tồn vừa biết cập nhật. Con muốn tìm người yêu thế nào? Vẻ bề ngoài thì con thích là bạn trai cao trên 1m7, mặt mũi cũng sáng láng xíu, Sáng luôn. cũng nụ cười tỏa nắng xíu. Tỏa nhưng lúc mưa nó không có tỏa nổi thôi. Body thì con thích là bạn chơi thể thao. Tại con thích không cần phải 6 múi đâu, nhưng mà con thích là người chơi thể thao. Không cần chơi thể thao, nhìn thôi chắc chắn luôn. Con mong là bạn đó cũng có công việc ổn định. Như là con là có rồi đó. Dạ, bạn có định hướng cho tương lai sau này của cả hai. Cố gắng thì sống ở thành phố Hồ Chí Minh thì càng tốt. Bôi hết mà làm lại từ đầu là rất lâu. Bởi vì con hiểu không? Đó cho nên có những cái là mình phải sẻ chia, mình phải thông cảm, mình phải đối diện với nó, và từ từ mình sẽ giải quyết để làm sao để nó tốt nhất cho hai đứa thôi. Đúng không? Ok, bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi. Đúng rồi. Bên này đi với ai vậy? Dạ con đi với sếp với bạn đồng nghiệp. Con sếp. Sếp với người Hàn Quốc quá vậy? Ồ. Tôi là người Đài Loan. À dạ. Anh có hiểu không? Nãy giờ anh có hiểu không? Hiểu chút thôi. Tâm là người hiền. Hiền. Là làm việc cũng cố gắng nhiều hơn. Thank you sếp nha. Em nói tiếp về Tâm một chút xíu để cho bạn gái yên tâm về. Dạ. Dạ anh Tâm thì em thấy ảnh là một người có giống như là cầu tiến, cái gì anh cũng có thể làm được. Anh ơi, chị hôm nay thì em không có ý kiến gì, chị dễ thương lắm. Dễ thương lắm hả? Dạ. Sếp thấy em nay Peo Len không? Đẹp. Đẹp ha, Peo Len à? Đẹp. Quá trời đẹp luôn. Dễ thương. Nhà gái đi với ai? Dạ con đi với lại ba mẹ và bản thân của con. À, có ba mẹ đây là yên tâm rồi. Xin mến chào hai MC dễ thương, xinh đẹp. Thế thì về nhận xét về con tôi ý, thì coi như cháu nó cũng vui vẻ, hiền lành, chăm chỉ, cũng rất là có hiếu với cha mẹ. Rồi còn ba thấy bạn này sao? Như, còn cháu Tâm này thì bác thấy thì cháu cũng cao giáo, khá đẹp trai. Nói chung là công ăn việc làm thì cũng ổn định, cũng khỏe mạnh, đúng không? Thì coi như là có cái thì cái khoảng cách thì nó cũng hơi xa một tí, đúng không? Về cái chuyện mà hút thuốc thì cố gắng bỏ được càng tốt. Về các mặt như cháu giới thiệu thì coi như bác cũng có cảm tình. Con và cháu tới đây thì cũng là cái cơ hội, cái duyên gặp gỡ nhau như thế này, nên cho nhau cái cơ hội để tìm hiểu kỹ hơn, rõ hơn. Xin chúc mọi người sức khỏe và vạn sự như ý. Dạ, cảm ơn chú. Như vậy là tốt rồi. Mình mở rào thôi ha. Mở rào.
Dạ. Chào em. Dạ em chào anh. Có món quà Em tặng có em. món quà cũng tặng anh. Nó rối tới chiều luôn, không biết trao quà sao luôn đó. Dạ rồi, em cảm Đây ơn anh. là hoa, còn đây là cây bút. Dạ. Anh hy vọng là sau này mình có thể dùng cây bút này để đi lên phường ký cái tên. Em cũng có món quà tặng anh, đây là cái cây kim tiền. Thì anh để ở nơi làm việc của anh hay là ở chỗ mà anh đang ở để cho thoải mái. Cảm ơn. Dạ em cảm ơn anh. Anh có cảm nhận gì về em? Cảm nhận đầu tiên thì em rất là xinh, cao ráo. Dạ. Hồi nãy em nói là em làm trong bệnh viện truyền máu huyết học, em làm ở khoa nào? Em làm nhân viên văn phòng, em đang công tác tại phòng vật tư trang thiết bị. Em có thấy mấy cái máy nước uống trong đó không? Mấy máy nước uống trong đó anh bán á, bên anh bán á. Là anh chuyên cung cấp cái máy nước uống. Đúng là rồi. cho mọi nơi luôn Đúng rồi, bệnh viện, trường học nữa. Anh là kỹ thuật viên luôn đúng không ạ? Đúng hay rồi. là dạ. Tính cách của anh là anh nói là hồi nãy anh hơi nóng tính hả? Thỉnh thoảng hay quạo thôi chứ không nóng lắm. Quạo đúng lý do không ạ? Hay là Phải đúng lý do mới quạo được. Quạo là không phải là đập phá hay gì, im lặng luôn. Lúc mà không vừa ý cái gì là im lặng luôn, không nói chuyện nữa. Dạ. Con thấy chú Quyền Linh tuyệt vời không? Dạ quá tuyệt vời. Quá tuyệt vời đúng không? Vậy đó mà chú Quyền Linh là không ai chọc ông cũng quạo nữa. Con đừng lo cái quạo nó không có lại gì hết trơn á. Chú đói cho quạo. Thấy ai ăn không mời chú cũng quạo. Em có thích đi du lịch không? Dạ sở thích của em là đi du lịch, đi ăn uống. Nói chung là có thời gian thì em lúc nào em cũng thích đi hết. Nhưng mà thời gian của em có nhiều không? Cuối tuần thì em có thể dành thời gian nhiều hơn là cho gia đình, bạn bè gì đó. Còn anh thì sao ạ? Anh thì cũng dễ lắm, có yêu cầu là đi thôi. Có quen nhau á thì anh định hướng như thế nào cho cuộc sống sau này của cả hai ạ? Cuộc sống hả? Nếu mà cuộc sống thì chỗ nào thuận tiện thì mình ở thôi. Anh cũng mong muốn là ở thành phố Hồ Chí Minh không ạ? Ở đâu cũng được miễn là nơi đó là nơi phát triển. Em cảm thấy là anh đạt được bao nhiêu % yêu cầu của em? Về ngoại hình thì em cũng thấy là cũng ổn mà. Quan trọng đối với em là tính cách và cái sự ổn định sau này. Hai đứa đã giao lưu văn nghệ chút cho nó thoải mái cái nào. Hát tặng một bài hát nào đó để mình trao nhau cảm xúc ban đầu để xem điện trong người nó có chạy vòng vòng hay không. Điện con nhảy chạy luôn rồi chú ơi. Điện chạy thôi. Chạy luôn rồi. Nắm hai tay nhìn vào mắt nhau. Tay anh lạnh quá. Nắm hai tay luôn. Đang run. Nắm hai tay đừng có ngại đó. Đúng rồi. Chúng ta đang hỗ trợ về trao nhau những cảm xúc ban đầu. Đó, hát tặng Thuyên bài gì đi. Anh thì anh hát hơi dở, nhưng mà anh cũng có chuẩn bị một bài, nhưng mà hy vọng là sau khi anh hát xong em vẫn còn đứng đây. Đêm nay anh nhớ em, anh ngước lên hỏi sao trên trời, sao lung linh sáng tươi, hình bóng em trong tim anh đó. Ta trao nhau tiếng yêu, nguyện mãi yêu mỗi em trong đời. Xa xăm trong giấc mơ, người dấu yêu có mơ về anh. Có người dấu yêu có mơ về anh rồi con. Mỗi đứa có 30 giây để nói một câu nào đó. Chúng ta tiến hành bấm nút. Hãy nói bằng cả trái tim của mình nha. Phải nói. Chắc nó đứng tới sáng quá. Dạ. Thì hôm nay đến chương trình này anh cũng mong là em có thể là cho chúng ta một cơ hội để có thể sau này tiến xa hơn. Em cũng đồng ý. Chúng ta đã trao đổi cùng nghe góp ý của người thân. Đã đến lúc chúng ta tự quyết định cuộc đời của mình bằng một nút bấm. Nếu chúng ta cảm giác trái tim mình rung động thật sự, mình hãy bấm nút. Và khi bấm nút, chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Còn nếu không, chúng ta để nút bấm cho người khác nha. Thật ra các bạn phải sống thật với suy nghĩ của mình nha. Rồi 1 2 3. Hết thời gian. Em không bấm. Em hãy nói một chút lý do. Em rất là xinh đẹp nhưng mà cảm giác không phải là yêu cho nên là không có bấm. Em bấm là tại vì em muốn là mình cứ nói chuyện là bạn cũng được. Ban đầu là bạn để tìm hiểu, để biết nhau nhiều hơn. Sau đoạn cuối cùng em vẫn nói là hãy cho nhau cơ hội. Cô gái đồng ý.
Dạ, tại vì khi mà về tới cái vị trí cái ghế thì con lại có cảm giác khác. Giá như đừng nói là chúng ta hãy cho nhau cơ hội. Dạ. Thì anh nghĩ rằng cô gái cũng sẽ không bấm nút đâu. Dạ. Thôi, một thay đổi rất nhanh. Thôi, đó là cảm xúc của mọi người. Rồi, chúc các bạn sớm hạnh phúc. Ngoại hình, em có thích người đàn ông sao để chị qua chị nhìn mặt giùm cho em. Ngoại hình thì chỉ cần cao hơn em một chút. Khi đi bên em thì đừng có mặt quá, tại vì nếu mặt quá thì giống như một số 10. Mặt quá là giống như số 10, bên đó có mặt không anh Linh? Không, bên đây mỏng lét. Mỏng quá được không em? Cân đối là được rồi chị. Cân đối là hả? Mỏng hơn em. Một nụ cười rất tươi, một cái màu hồng lè. Rồi tôi tưởng tôi nổi nhất rồi đó, mà còn có người nổi nhất hơn tôi nữa. Chào em tên gì? Em tên là Đỗ Ngọc Đoan. Đỗ Ngọc Đoan. Dạ. Đoan năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ, em 22 tuổi, em đến từ Bình Dương. Bình Dương hả? Trước tiên hỏi về gam màu đi. Dạ. Vậy là chắc màu hồng Em là màu thích là em. màu hồng. Bên đây yêu thích nhất là màu hồng. Thường màu hồng là cái rất là dễ thương, rất là thùy mị. Nó rất là hợp với cái tên của em. Cái băng đô cũng hợp với bộ đồng. Dạ, băng đô thì do chính tay em làm luôn chị. Chính tay em làm luôn. Trời ơi, giỏi Ngọc quá ha. Đoan, Ngọc Đoan ha. Tự tay may quần áo mặc ha. Phải, Rồi. tự tay may cái băng đô. Băng đô chứ không phải may quần áo. Bên đó hồng lè đúng không? Hồng lè. Hồng lè, bên đây vàng khè. Thử xem nha. Nào, xin mời chàng trai chúng ta xuất hiện. Gì vậy? Gì bà ơi? Gì vậy? Vụ gì? Trời ơi, sao anh nói chơi mà giống thiệt cái trái. Sao vậy? Xin chào bạn. Vàng khè hả? Bên kia hồng lè, bên đây vàng khè. Cha cái gì hip hop như ta. Rồi mời bạn ngồi, chào bạn. Bạn tên gì? Dạ em tên là Bảo Quân, Nguyễn Bảo Quân. Bảo Quân. Bên kia là Ngọc Đoan. Bảo Quân Ngọc Đoan. Ủa sao tên nghe giống đò cải lương quá ta. Bạn năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em 23. 23 tuổi. Bạn đang làm nghề gì? Dạ em là nhân viên thiết kế website ạ. Thiết kế website? Dạ. Tôi tưởng đâu bạn vũ công chứ. Dạ lúc trước em có đi nhảy. Bạn có đi nhảy? Dạ. Có đi vũ đoàn nào không? Ai có sinh nhật hay là show đám cưới gì đó thì mình nhảy. Bạn phối màu coi nổi quá nha. Màu này bà bên đây nổi lắm đó nha, cái tường nha. Rồi bên đây cũng đâu có thua kém, mà bên đây hồng lè mà tự tạo nữa nha. Đoan nè, chị muốn hỏi em là em đã yêu bao giờ chưa? Dạ chưa bao giờ yêu hết. Chưa bao giờ yêu? Dạ. Tại vì em nghĩ á, khi yêu á thì mình nên tiến đến hôn nhân, đừng có yêu qua đường giống như cho có với người ta thôi. Rất là lãng phí thời gian của cả hai bên. Vậy bên kia có ý định kết hôn không? Chứ bên đây là ta tìm hiểu. Đến với chương trình này là em cũng muốn tìm được một cái người bạn để tiến đến hôn nhân. Thì bên đó có ý định vậy hay không? Đó giờ em có chơi qua đường ai? Có người yêu chưa? Lúc trước có. Lúc trước là lúc nào? Lâu chưa? Cách đây khoảng 2 năm. 2 năm. Em đã được mấy mối tình rồi? Khoảng 4. 4 mối tình rồi. Wow, ít dữ ha. Bên kia chưa có mối tình nào hết. Tức là em là một người trải nghiệm tình yêu hơi nhiều. Theo em thì để cho mối tình lâu dài và tiến tới hôn nhân thì em cần quan điểm của em như thế nào về đối phương của mình? Dạ, hai bên tức đầu tiên là phải hợp tính nhau, chịu sửa đổi với nhau, chịu nhường nhịn nhau, biết yêu thương và chia sẻ nhau thì nó mới bền vững. Còn nếu mà cưới về mà ý em giữ, ý anh giữ thì cũng không có bền. Thí dụ giờ em gặp mà em thấy hợp ý rồi, em có cưới liền không? Em nếu mà hợp thì em định thời gian quen nhau. Bao lâu thì cưới? Nếu mà hợp luôn á, nửa năm. Nửa năm. Rồi cưới xong rồi tương lai dự định thế nào? Thì bạn ấy qua ở dâu rồi cái hai người đi làm. Ở dâu? Hai người đi làm rồi gì nữa? Thì đi làm rồi sinh con đẻ cái thôi. Con đẻ cái. Bạn thích mấy đứa? Nửa năm có nhanh quá không? Quen nhau mới có nửa năm mà đã hiểu được nhau chưa mà đòi lấy nhau rồi. Ta muốn vợ quá người ta lấy chứ sao? Tìm hiểu không kỹ rồi lấy về rồi cho người ta lên đường nữa. Đoan nè, em nghĩ bây giờ em vẫn chưa có một mối tình nào. Em nghĩ chừng nào em mới kết hôn? Dạ, em cũng chưa biết nữa, nhưng mà theo em nghĩ á, thì 23 tuổi có bạn trai, 25 tuổi có chồng và có con là được. 23 tuổi là mình bắt đầu có bạn trai. Rồi mình tìm hiểu nhau, mình yêu nhau 2 năm. Dạ. 25 tuổi, muốn mấy đứa con? 2 đứa là được ạ. Trai gái gì không hay là trai gái gì cũng được. Trai gái gì cũng được. Nhưng mà nếu như cái đối tượng của em mà người ta quá nhiều kinh nghiệm như vậy, người ta quen nhiều người quá như vậy thì em có ngại không? Trong khi em là một người rất là tử tế, rất là nghiêm chỉnh, rất là chung thủy trong tình yêu, mà người ta bên bển người ta quen 4 người rồi đó. Em có ngại không?
chỉ cần ví dụ như thương em là được rồi, không cần phải ngại gì về quá khứ. Không ngại quá khứ, nhưng mà rủi bây giờ em là cái người thứ 5, tao quen ít bữa rồi người ta lại cho em qua đường luôn thì em nghĩ sao? Em không nghĩ đến chuyện đó, tại vì nếu đến chuyện đó, có chuyện đó xảy ra thì chắc không làm lãng phí thời gian của nhau nữa. Thì lúc đó em sẽ có kinh nghiệm, em sẽ bắt đầu có được một mối tình, đúng không? Nãy giờ bạn nghe bạn bên kia nói chuyện rồi, bạn cảm nhận bạn bên kia thế nào? Có hợp ý với bạn hay không? Dạ thấy hợp. Thấy hợp hả? Cảm nhận là như vậy? Dạ. Em thích một người phụ nữ nó đảm đang như những người phụ nữ ngày xưa vậy. Đảm đang? Dạ. Bên kia người ta thích người phụ nữ đảm đang. Bản thân em thấy là em có đảm đang hay không? Dạ, em nghĩ thì em đảm đang về phần những công việc sở thích của em, chứ phần nấu ăn thì chỉ được thôi chứ không đến nỗi giỏi. Nhưng mà em không thích làm cá. Không thích làm cá? Dạ. Thích làm cá bên kia không thích làm cá. Vậy thì tự làm tự ăn nha. Nếu như mình có cưới nhau là tự làm tự nhau ăn. chi? Em nghĩ là bên đó có đáp ứng được những yêu cầu của em không? Em cũng không dám nói trước được nữa, tại vì em không thích người gia trưởng lắm. Có nghĩa là nếu muốn ăn cá tự ăn nha ông đừng có bắt bên đây làm nha ông. Bên đây không biết làm cá, đừng có gia trưởng quá. Rồi cái gì nữa em? Em muốn là bạn trai của em cũng phải biết bơi lội. Em thích bạn trai của em phải biết bơi lội. Giờ biết bơi không? Không biết bơi thì đi vô bờ. Bạn biết bơi không? Biết bơi không? Dạ biết. Biết bơi. Bên đó biết bơi kiểu gì? Bơi ngửa, bơi trường sắp hay bơi chó? Bơi ếch, bơi ngựa, bơi sải, bơi bướm. Ngoại hình em có thích người đàn ông sao để chị qua chị nhìn mặt giùm cho em? Dạ, ngoại hình thì chỉ cần cao hơn em một chút. Khi đi bên em thì đừng có mập quá, tại vì nếu mập quá thì giống như một số 10. Mập quá là giống như số 10. Bên đó có mập không anh Linh? Không, bên đây mỏng lét. Mỏng quá được không em? Cân đối là được rồi chị. Cân đối thôi hả? Mỏng hơn em được không? Dạ không. Chứ bên đây cũng mỏng lắm á Linh à. Để em qua em coi bên đó mỏng cỡ nào nha. Mỏng thì được mà đừng có lét. Cái này mỏng lét. Sao mỏng quá vậy? Cái này gió thổi là bay á. Trời ơi, style quá vậy. Đồng hồ hip hop hả? Rất hiện đại nha. Hiện đại. Ở đây hiện đại lắm á. Mà không biết có hại điện hay không. Nè bây giờ hỏi lại một câu nè, tự làm cá ăn chịu không? Dạ được. Được phải không? Em biết nấu ăn mà. Nấu là mình ăn luôn nha. Vợ chồng mà phải chia sẻ nhau chứ. Đó. Được. Chị hứa đảm bảo với em, ngoài cái chuyện hơi mỏng lét một chút xíu, đảm bảo nấu ăn ngon, phục vụ em suốt đời. Rất là tử tế. Anh thấy hình như là bên kia với bên đây cũng hơi hợp nhau đó. Để anh coi thử sao nha. Em thích phụ nữ nổi loạn không? Chút thì được. Chút hả? Nổi loạn quá không được hả? Để tôi xem nha. Cười kỳ quá. Bạn này không có nổi loạn, bạn này nổi lên bền. Trời ơi, sao mà mỏng dữ vậy? Này chắc cao lắm, 25 kg à. Có đồng tiền nữa nha. Mắt chớp long lanh nha. Rất dễ thương bạn ơi. Hợp với bạn đó. Hai người đi xe đạp điện chạy nhanh lắm. Cái gì đó em nghe. Hồi nãy giờ khi mà em chia sẻ thông tin thì chị hiểu em là một người chưa bao giờ yêu. Mặc dù tuổi còn rất trẻ nhưng mà trong tình yêu em quan điểm phải rất là đàng hoàng, đâu ra đó, đúng không? Suy nghĩ cho kỹ. Đừng có vì mình lên tham gia chương trình mà mình chọn ẩu chọn đại, mất thời gian để mình tìm đối tượng khác nha. Là phải cưới. Mỏng lắm. Yêu, tình yêu là một cái sự tử tế. Khi đã chọn một điều gì đó mình phải thật tâm bằng trái tim của mình, phải hợp ý. Chúng ta không nên giống như bạn gái bên đó nói là qua đường. Và bây giờ chúng ta sẽ có 2 phút để suy nghĩ và chọn bạn cho mình. Màn kéo lên. 2 phút bắt đầu. Suy nghĩ kỹ nha, nó hứa làm cá chưa chắc nó làm đâu á. Nhìn nãy, đây nè, nhìn tôi chi. nãy cũng nghe bạn chia sẻ, mình không phải là người đàn ông gia trưởng, cũng có thể nấu ăn, cũng có thể làm cá, nên nếu mà bạn thấy hợp thì mình có thể làm quen với nhau. Gia đình bạn có đòi hỏi con dâu như thế nào không? Không.
Gia đình bạn có bao nhiêu anh em? Hả? Bao nhiêu anh chị em? Một người. Một mình. Ba mẹ bạn ở chung với bạn luôn à? Đừng lo, nếu mà thích, nếu mà cưới về, nếu không thích thì có thể ra riêng. Bạn có thường xuyên đi biển không? Chưa, chỉ có hồi nhỏ đi thôi, tới dần lớn mà đi học là chưa có đi. Tấn công lại đi rồi để mày hỏi không vậy? Nhanh lên đi, hết 1 phút rồi, tấn công lại. Bạn có cần biết gì về mình nữa không? Nhìn tôi hoài trời. Suy nghĩ cho thật kỹ. 5, 4, 3, 2, 1. Hết thời gian. Chào mời hai bạn đặt tay ra phía sau ghế. Có một cái nút. Sau khi đã tìm hiểu, quan sát và bây giờ là đến thời khắc quyết định, chúng ta có nên bắt đầu hẹn hò và tìm hiểu nhau để tiến đến hôn nhân gia đình hay không? Đây là một cái điều hết sức là quan trọng. Đây không phải là vui chơi qua đường, mà đó là đang trên con đường dẫn đến một cái tương lai nó sáng lạng hơn cho mình, để chấm dứt cuộc đời sống đơn độc. Suy nghĩ thật kỹ. Và bây giờ thời khắc quan trọng nhất. 3, 2, 1, bắt đầu. Mời bạn. Nè, chính tay làm nè, cái này cũng chính tay làm luôn đó, khéo tay hay làm đó nha. Không có gì tặng hết, mình có thể tặng trái tim cho bạn cũng được. Trái tim này nè. Ôi, tặng trái tim cho bạn cũng được. Lý do đi sao bạn lại đồng ý hẹn hò với bạn nữ? Bạn thấy dịu dàng, có nét đảm đang của người phụ nữ ngày xưa. Với lại nghe bạn chia sẻ thì có vẻ thích chiều chuộng chồng. Chiều chuộng chồng, thích nhất là đó đúng không? Em nghĩ đây có thể là người bạn đời của em không? Dạ, cũng có thể. Cũng có thể. Đây là vé xem phim gửi tặng hai bạn. Chúc hai bạn đã hẹn hò thành công và hy vọng rằng với cái thời gian hẹn hò này, hai bạn sẽ tìm ra một cái tương lai rất tươi đẹp đang chờ phía trước. Nào, chúng ta hãy nắm tay nhau và đi xem phim. Còn ghen thì ghen, còn không thì thôi. Nhà trai chào nhà gái. Dạ, xin chào anh Linh. Bên đó bạn có tâm sự về cái ba với lại anh của bạn á, thì Cưng có e ngại chuyện đó không? Mỗi nhà sẽ có những cái hoàn cảnh riêng của mỗi nhà, và bản thân em cũng có hoàn cảnh riêng của bản thân mình. Đó cũng là lý do tại sao mà em nói yếu điểm của em là sự mạnh mẽ. Tại vì em cũng đã trải qua tai nạn. Em tên Phạm Dũng Sĩ, năm nay 35 tuổi. Em đang hiện tại là chủ quán cà phê nhỏ ở Biên Hòa. Quê em ở đó luôn hả? Dạ. Đó, Dũng Sĩ 35 tuổi, làm chủ quán cà phê Biên Hòa tại thành phố Biên Hòa. Rồi, mình giới thiệu đi Cưng. Dạ, xin chào chị Hồng Vân, xin chào chú anh Việt Linh, xin chào anh Minh Cảnh và xin chào tất cả quý vị khán giả có mặt ở tại trường quay. Em tên là Nguyễn Thị Mỹ Thanh, năm nay em 30 tuổi, hiện đang là nhân viên kinh doanh cho một công ty chuyên cung cấp thiết bị điện công nghiệp. Hiện tại thì em đang làm việc ở khu vực Biên Hòa và các tỉnh lân cận của thành phố Hồ Chí Minh. Dạ đúng rồi, ở Biên Hòa luôn. Hỏi đi Dạ em sẽ đi về thường xuyên. Hỏi có gần không quán cà phê mình mời cà phê luôn. Làm ở chỗ nào em? Dạ hiện tại thì em đang làm ở khu vực Long Bình Tân á anh. Long Bình Tân là cổng 11 đúng không? Dạ đúng rồi, cũng gần ở đó. Không biết thì anh quán cà phê của mình ở đâu ạ? Ngay chỗ gần ngã tư Võ Thị Sáu em. Ngã tư Võ Thị Sáu. Đối diện công ty bảo hiểm xã hội tỉnh. Dạ rồi, em có biết chỗ đấy. Quán luôn. Dạ, cà phê ST. Không biết là quán của mình nổi trội về những cái sản phẩm hay là những cái thức uống nào ạ? Nước uống thì đặc biệt là khách quen không em? Vô tại bán mục tiêu bán cho văn phòng. Nếu mà em không uống được cà phê thì em sẽ uống được thứ gì ở đấy ạ? Dạ có, anh có mang một món quà tí nữa anh sẽ tặng cho em. Dạ. Trúc sẽ mời ha. Dạ. Trúc sẽ mời bạn gái. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì Sĩ? Điểm mạnh của em là biết nấu ăn. Nấu ăn. Thật thà, nói chung là trung tình. Điểm yếu thì lâu lâu em có hay quên một tí. Còn hay là làm cái chuyện gì mà tập trung vô là cái khác là em quên, em sẽ hay quên liền. Không sao. Mình nói điểm mạnh điểm yếu của mình đi bé. Dạ, điểm mạnh của em là rất là thân thiện, hòa đồng. Mọi người hay kêu là em có thể là hơi hóm hỉnh một tí xíu, hơi vui vẻ và khuấy động phong trào hay là không khí một tí xíu. Còn điểm yếu của em có thể là nó quá mạnh mẽ. Rồi em có bao nhiêu mối tình rồi?
Thực ra là em có một mối tình kéo dài nhất là khoảng 7 năm. Lý do sao chia tay cô? Thật ra thì em với người đấy quen nhau từ hồi em học cấp 3 vào năm 11. Có rất là nhiều biến cố xảy ra, nhưng mà cái biến cố quyết định để mà chia tay á, là khi mà hai đứa quyết định là sẽ tiến đến một cái bước ngoặt mới, đó là kết hôn. Hai đứa có bàn đến cái việc là sẽ kết hôn như thế nào. Và em thì em muốn là sẽ có một cái tiệc nho nhỏ là gọi là đám hỏi đính hôn, để có thể hai bên gia đình biết nhau. Và bên cạnh đó thì cũng vừa mới đi làm cho nên là cũng khó khăn về mặt kinh tế, cho nên là sẽ đính ước trước và sau đó là một khoảng thời gian để làm việc, kiếm tiền, rồi sau đó là sẽ kết hôn. Nhưng mà anh ấy thì anh ấy lại không muốn như vậy. Nói chung là tụi em bất đồng quan điểm về hôn nhân, thế là chia tay. Dạ đúng rồi. Rồi từ hồi đó đây là mấy năm rồi? Dạ tính ra từ đấy đến bây giờ là cũng đã 7 năm rồi. Dạ. Đường tình duyên thế nào? Đường tình duyên của em thì có một cô bé em thích từ thời đi học, lúc năm học cấp 3 trường Ngô Quyền á. Nhưng mà chỉ yêu thầm thôi, người ta không thích mình. Tới giờ luôn, không nói luôn? Dạ không, người ta lấy chồng mất tiêu rồi. Lấy chồng rồi hết nói luôn hả? Mối tình thứ hai là mối tình với một cô bé bên đạo. Thì ở nhà ba mẹ thờ Phật. Rồi còn mối tình nào nữa không? Còn mối tình nhưng mà chắc cũng thoáng qua thôi. Nghĩa là khoảng 2 mối tình rưỡi á. Chào em. Dạ chào chị ạ. Rồi bây giờ cứ mong muốn cái người yêu của mình như thế nào? Thành thật với mình là được. Nhà em á, ba em thì thương binh á, chấn thương sọ não. Anh hai á thì bị tai nạn chấn thương sọ não từ rất lâu, mười mấy năm rồi. Tại vì nhiều người mà người ta tới, người ta nhìn vô ba em thì tại mổ sọ não nhiều á, nó sẽ bị khó chịu. Khó chịu mà đến những ngày mà khó chịu trong người á là bực dọc hay chửi. Còn thấy ông anh của em á thì chấn thương sọ não á, người ta sẽ cảm giác e ngại để tiến tới. Tức là nhà em là có mấy anh em? Dạ có 2 anh em. Rồi ba thì bây giờ là vẫn dạ thương binh. Thương binh, còn mẹ? Dạ mẹ em thì đang ngồi ở dưới ạ. Dạ. Rồi như vậy là em sợ nhất điều gì ở người phụ nữ? Em thì không thích người phụ nữ nhiều chuyện. Có nghĩa là cái chuyện của người ta thì kệ người ta đi. Sợ điều gì nữa không? Hay ghen, hay bực dọc. Em có muốn ngoại hình cái người vợ của mình phải đẹp không? Dạ em không yêu cầu là ngoại hình phải đẹp. Xinh xắn là được rồi ha. Dạ. Trai dễ lắm. Có nhiều chuyện không? Dạ không. Cũng không thích tọc mạch hay là ngồi lê đôi mép. Dạ. Rồi có ghen không? Dạ thì cái này cũng phải tùy trường hợp. Ví dụ như là cái nào cần ghen thì ghen, còn không thì thôi. Nhà trai chào nhà gái. Dạ xin chào anh Quyền Linh. Bên đó bạn có tâm sự về cái ba với lại anh của bạn á, thì Cưng có e ngại chuyện đó không? Mỗi nhà sẽ có những cái hoàn cảnh riêng của mỗi nhà, và bản thân em cũng có hoàn cảnh riêng của bản thân mình. Đó cũng là lý do tại sao mà em nói yếu điểm của em là một sự mạnh mẽ. Tại vì em cũng đã trải qua tai nạn, cũng đã trải qua cái ranh giới giữa sự sống và cái chết. Em? Dạ đúng rồi. Bây giờ thì em muốn một người yêu lý tưởng như thế nào? Cho nên là em muốn tìm một người đàn ông có thể cho mình một chỗ dựa tinh thần. Những lúc mệt mỏi thì sẽ có người chăm sóc, quan tâm. Có những người sẽ tinh ý một tí, tại vì đôi khi mạnh mẽ quá cho nên là có những thứ em sẽ không nói ra. Nhưng mà em vẫn mong muốn là người yêu mình sẽ tìm hiểu, đứng ở phương diện của mình để mà cảm nhận. Chúng ta cần nên lúc nào mạnh mẽ, nhưng có lúc chúng ta cần phải dịu dàng chút xíu. Ha? Em trai, không lẽ giờ mình gây dựng sự nghiệp, mình đi bán cà phê, mình có muốn mở thêm nhiều nữa không? Nghề nghiệp chính của em là y sĩ. Em hồi trước đây em đã từng làm bệnh viện quân y. Em làm y sĩ luôn hả? Cấp cứu. Y sĩ rồi lên dược sĩ hả? Dạ không, y sĩ rồi lên bác sĩ. Bác sĩ luôn hả? Dạ. Tại vì em chuyên bó bột, nắng chỉnh xương, rồi tiểu phẫu, nối gân luôn. Vậy đó hả? Vậy sao mình đi học tiếp để lên bác sĩ? Dạ, tại vì có một số vấn đề ở nhà nên em chưa tiện. Sắp tới em sẽ đi học thêm mà. Tại giờ em đang theo lớp điều dưỡng. Rồi, được rồi, giao quán cà phê là cho bà xã mình đi học làm bác sĩ. Không? Dạ, quán cà phê em tên gì? ST. ST hả? Em tên gì? Dạ em tên Sĩ. Sĩ hả? Bạn này tên gì? Dạ em tên Thanh ạ. Sĩ Thanh là ST. Trời ơi sao hợp vậy? Tự nhiên vô bên kia cô Thanh luôn. Quán cà phê giao cho em Thanh luôn đó Thanh. Anh ơi, trùng hợp là nhà ngoại em cũng theo ngành y đó anh. Vậy hả? Dạ, đa số là các gì là đều lý ha. Một là làm trạm xá, hai là mở tiệm thuốc tây để bán tại nhà. Mở rào. Cái gì vậy? Chưa hỏi người thân mà. Ủa chưa hả? Trời, ông nôn nao quá đi quá, ông người thấy ơi, hợp quá mai hợp, muốn giao luôn quán cà phê luôn á. Hôm nay là biết mẹ của bên bạn trai có mặt ở đây nè. Bây giờ mời ý kiến của mẹ trước đi. Xin chào bạn Hồng Vân. Xin chào Quyền Linh. Chào nhà trai. Xin chào quý vị khán giả.
cháu gái ngồi trên hẹn hò. Dạ, con chào cô. Hôm nay đến đây thì thấy cháu gái này cũng dễ thương. Thấy cũng xinh xắn, cũng bản lĩnh. Thì bây giờ hai con cứ tìm hiểu. Nếu bây giờ hai con đồng ý thì cha mẹ cũng đồng ý thôi. Rồi, cảm ơn nhà trai. Em đi với ai? Dạ, hôm nay em đi với lại những người bạn của em ạ. Rồi xin mời đại diện nhà gái đấy ạ. Dạ, em xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh và em chào bên nhà trai ạ. Em Thanh của em á thì cái tính này rất là mạnh mẽ nhưng mà cũng pha một chút yếu đuối ở trong đó. Và em Thanh á thì nó sống rất là nội tâm và sống thì rất hết lòng với mọi người. Còn anh trai bên đây thì em thấy là anh cũng hiền nè và cũng đẹp trai, dễ thương. Thì nếu mà được thì hai người cho nhau một cơ hội để tìm hiểu. Dạ, xin hết ạ. Cảm ơn. Chúng ta gặp mặt nha. Dạ. Sĩ Thanh, ST, mở rào. Bắt đầu đi Dũng Sĩ. Cho em, anh có món quà. Dạ, em cảm ơn anh ạ. Dạ, em cũng có món quà gửi tặng anh ạ. Coi chừng nó bị lật á. Dạ, em xin phép. Dạ. Sô-cô-la ạ. Dạ. Cảm ơn anh, sao anh biết em là rất thích sô-cô-la ạ? Không biết hết xui. Đây là cuốn sách Cân bằng cảm xúc cả lúc bão giông. Thì em nghĩ là sau nhiều biến cố như vậy, nhiều thăng trầm trong cuộc sống thì chắc là anh cũng sẽ rất là mệt mỏi, rất là nhiều cảm xúc. Thì mong là anh có thể ổn định được cảm xúc của mình, tiếp tục cố gắng chăm sóc cho gia đình cũng như là vun vén cho gia đình mới của mình. Dạ, em gửi. Cảm ơn. Và đây thì cũng là một món quà hết sức là đặc biệt. Thì em hiện tại có đang dạy gia sư cho một bé trai cấp 1. Thì biết hôm nay là cô tham gia chương trình thì cũng có thức đến 11 giờ đêm để làm cái món quà này tặng cho anh. Mong là cô với lại chú sẽ thành đôi. Là sao? Món quà đó là cái gì ạ? Dạ, là một bông hoa làm bằng handmade ạ. Dạ. Rồi em gái đứng nè, coi pha. Đó. Thấy y sĩ nhiều nghề không? Chúc ông Linh mượn cái đó ông pha cho tôi một ly uống thôi. Trời ơi, pha là tới luôn đó. Wow, dễ thương chưa? Ê, mời em. Dạ, cũng thử liền. Cảm ơn anh. Thấy rồi nó mời nhau phát thèm đó. Dạ, em xin phép. Kêu anh 2 ly nước mía thôi. Một điều rất là đặc biệt là đúng cái vị em thích. Cảm ơn anh. Rất là ngọt và cũng có vị chua chua. Cái này thì chẳng qua là do một số bạn bè cũng kinh doanh cà phê chỉ anh pha thôi. Anh cũng tay ngang, nói chung là anh được cái anh nhìn những cái thứ gì anh nhìn qua là anh học rất nhanh. Thì không biết là sau này em có cơ hội được học nghề không ạ? Nếu em muốn học thì anh sẽ chỉ. Dạ. Thì không biết là hồi nãy thì anh có kêu là anh có học y đúng không ạ? Đúng rồi. Kinh nghiệm của anh làm cấp cứu 4 năm rồi. Thì không biết là sau này mình có cái ý định nào tiếp tục cái công việc đó? Tại vì theo tình hình bây giờ kinh doanh nó cũng không thuận lợi. Anh cũng đang có đi học lớp điều dưỡng để quay lại bệnh viện làm. Nếu mà quay trở lại thì anh vẫn sẽ chọn phòng cấp cứu để làm việc ạ? Dạ đúng. Vậy thì nếu mà như vậy thì anh sẽ dành thời gian cho gia đình như thế nào? Ngay trực ngay nghỉ. Còn thí dụ như là có những cái vấn đề xảy ra trong những cái ngày mình đi trực á, thì mình sẽ có những cái phương án xử lý thì như thế nào? nhờ đồng nghiệp ta có mình chạy về được. Ví dụ như là đặc thù công việc của em là sẽ hay đi tỉnh. Vậy thì mà cái công việc của anh thì lại như vậy, thì nếu mà gặp nhau thì anh có thể sắp xếp như thế nào? Anh thì thời gian rảnh hiện tại giờ thời gian rảnh rất nhiều. Tại giờ mình chủ quán mà mình thích làm ấy thôi, còn không thì mình buổi tối thì anh không làm, buổi tối không bán. Buổi tối không bán. Buổi tối rất rảnh. Rồi bây giờ chúng ta bước tới đi em. Em nắm tay bạn gái, nói điều gì đó. Nhìn vào mắt đi, nãy giờ cảm nhận em có thể cho anh cơ hội để mình tìm hiểu nhau nhiều hơn. Hát tặng bài đi. Dạ, vậy chắc là em xin hát tặng một bạn nhỏ. Em đã đi hết 1/3 cuộc đời, mà sao trái tim vẫn một mình chơi vơi. Nhiều lần muốn đôi chân ngừng lại nghỉ ngơi, do em có hay là người có anh ơi. Muốn nói cho anh nghe bao nhiêu là điều, mà sao trái tim vẫn một mình chơi vơi. Em không nên em quên mất rồi. Các bạn về vị trí đi, hết giờ rồi ha. Để tay vào nút bấm và đưa ra quyết định.
Rồi tôi đếm luôn nha. 1. Kìa cưng, bên đây cưng. Đó, vòng qua đây nè bé. Không, để cái tay cho nó. Đây sao nè, sao hai vậy? đứa được khổ dữ vậy trời. Đi dạo sao khổ vậy? Dữ vậy trời. Rồi, 1, 2, 3. Cho nó thấy khổ vất vả chứ. Vất vả quá đi. Được rồi. Ok, như vậy là quá tuyệt vời. Hãy nắm tay nhau đi. Đó. Bây giờ chính thức chúng ta xin phép gia đình hai bên nè. Thôi bây giờ hôn đi. Gò má. Người ta hay rung đùi và cái điều đó làm cho em cảm thấy chóng mặt và cảm ra chị hỏi cho vui thôi chứ chị cũng rất ghét những người ngồi hay rung đùi. Nhưng mà chị thì không phải là chóng mặt mà chị thì chị mê tín dị đoan. Tại vì ta nói những người mà rung đùi là ngồi giữ tiền có được, cái rung. Đối thủ này là nặng ký với Cát Tường lắm nè. Chào em tên gì? Dạ, em chào chị Cát Tường. Em tên là Trang. Trang, năm nay Trang bao nhiêu tuổi? Dạ, năm nay em 23 tuổi. Trang hiện giờ đang làm gì? Em hiện nay là sinh viên mới tốt nghiệp. Bên kia như thế nào? Rồi, để tôi mời chàng trai chúng ta ra. Xin mời. Chào. Mời bạn ngồi. Bạn giống lai Ấn Độ hay Hà Lan gì hả? Dạ nhiều người nói em vậy. Nhiều người nói vậy hả? Bạn tên gì? Dạ em tên là Nguyễn Nghĩa Hiệp. Nguyễn gì? Nguyễn Nghĩa Hiệp. Nghĩa Hiệp. Cái tên này ấn tượng rồi nha. Có bao giờ bạn làm việc nghĩa hiệp chưa? Dạ cũng thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng. Bạn làm ngành nghề gì? Dạ em hiện công tác ở đội cảnh sát trật tự cơ động công an quận 10. Cảnh sát cơ động này chắc gặp các cô gái, chắc các cô gái chạy lạc đường luôn á. Đẹp trai, rất là đẹp trai ha. Mà cho chị hỏi nè, em làm cảnh sát cơ động em có đi bắt cướp không? Dạ cũng nếu phát hiện cướp thì bắt mình. Gì? Phát hiện gì? Phát hiện gì? Cướp. Cướp hả? Cướp đâu ra? Cướp. Cướp. Tưởng đâu phát hiện cướp. Chị thấy em rất là năng động và rất là tự tin. Em nói em ế là chị không thể nào chị tin được. Dạ, cái này thì chắc là cũng do xuất phát từ tính cách của bản thân. Em rất là tự lập. Cho nên là khi mà quăng em vào một cái môi trường nào em cũng có thể sống được. Cho nên khi mà em tiếp xúc với một số bạn nam bằng tuổi hoặc một số bạn nhỏ hơn tuổi và thậm chí có một số bạn lớn hơn tuổi đi chăng nữa thì em thấy là các bạn đó không có chín chắn và trưởng thành bằng em. Tôi thấy bạn bên kia hơi cứng cỏi đấy. Còn bạn thế nào? Đẹp trai này rồi giỏi nữa. Làm cảnh sát cơ động là rất là giỏi phải không? Nhưng tại sao vẫn ế? Dạ cái đó là do tính chất công việc của em. Dạ công việc của em thì thời gian nó không ổn định. Nên thường thì không có thời gian tiếp xúc nhiều với các bạn nữ. Bạn có cái mẫu người lý tưởng về bạn gái không? Dạ mẫu người của em thì em thích bạn nữ hơi cá tính một tí. Cá tính là bên này quá cá tính luôn rồi đó. Năng động. Năng động, dễ thương, đừng có ăn chơi rồi đòi hỏi nhiều quá. Em có ăn chơi gì không em? Dạ không, em là gái ngoan chị. Nhưng phải ăn chứ. Dạ thì có ăn nhiều nữa chị. Chị nhìn là chị biết ăn nhiều rồi, em đâu có cần phải quảng cáo gì đâu. Chị hình mẫu lý tưởng của em là gì nè? Dạ thì hình mẫu lý tưởng của em thì cũng đơn giản thôi chị. Đơn giản. Thứ nhất là phải cao hơn em. Rồi, cao cỡ nhiêu được em? Chắc là phải trên 1m70 tại vì hiện nay em là cao 1m68 rồi. Yên tâm, bên đây cao hơn. Rồi còn gì nữa không em? Dạ chắc là phải đẹp trai chị. Trời ơi. Tại vì em đẹp rồi cho nên bạn của em phải đẹp. Trời ơi. Rất tự tin và rất năng động đúng không các bạn? Nghe hấp dẫn vô cùng luôn, tôi thích cái tính của bạn. Bây giờ thôi, bây giờ chị không có muốn hỏi những cái chuẩn lý tưởng của em nữa. Bây giờ chị hỏi thẳng một câu, em ghét nhất cái gì ở bạn trai của em? Dạ em chỉ có 2 thứ ghét thôi. Rồi. Thứ nhất là bạn đó không được hút thuốc. Tại vì em không ngửi được mùi khói thuốc lá. Có hút không? Dạ không. Không. Được. Rồi cái thứ hai? Dạ thứ hai nữa là bạn đó không có được rung đùi. Có rung đùi không? Bây giờ có rung à? Dạ thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng hả? Có thỉnh thoảng rung đùi. Tôi hay rung lắm mà lý do tại sao tôi hỏi tại sao bạn lại không thích rung đùi là sao? Có ảnh hưởng gì tới yêu nhau đâu? Dạ tại vì khi mà em ngồi em không bao giờ em rung đùi hết trơn á. Bạn không rung mắc mớ gì bạn cấm người ta rung. Thì khi mà em ngồi cạnh người ta thì người ta hay rung đùi và cái điều đó làm cho em cảm thấy bị chóng mặt và cảm thấy chị hỏi cho vui thôi chứ chị cũng rất ghét những cái người ngồi hay rung đùi. Nhưng mà chị thì không phải là chóng mặt mà chị thì chị mê tín dị đoan. Tại vì ta nói những người mà rung đùi là ngồi giữ tiền có được, cứ rung hoài tiền nó ra hết trơn à. Nên chị không có thích. Ngắn gọn chị rất là đồng quan điểm với em cái chuyện là không rung đùi. Bây giờ tôi hỏi bạn nam, cái nhược điểm lớn nhất của bạn là gì?
Dạ, nhược điểm lớn nhất của em là mau nước mắt. Cái này lạ nha. Làm cảnh sát cơ động mà mau nước mắt là sao? Mạnh mẽ là do tính chất công việc thôi. Còn thực tế thì em sống rất là tình cảm. Hấp dẫn quá, tò mò quá. Em ơi, chị rất là tò mò. Chị muốn là diện kiến dung nhan của em. Nhưng mà trước khi mà chị nhìn em thì chị muốn hỏi em, thường thì em khóc khi nào? Nếu mà không phải gặp cướp khóc thì em khóc cái lúc nào? Dạ, thường thì em khóc nhiều nhất là khi xem phim. Phim gì mà khóc? Phim gì? Dạ, phim tình cảm Hàn Quốc. Trời ơi. Thôi, cho Tường qua, Tường nhìn mặt đi rồi Tường nói tiếp. Bây giờ cảm xúc dâng trào quá rồi, không thể nào mà kìm nén nổi nữa hết trơn á. Xem phim Việt Nam á. Hip hop quá trời, mặc áo phải rách rách mới chịu nha. Em bữa nào chị đóng cái phim nào mà nó mít ướt át xíu, chị điện thoại cho em coi em khóc ủng hộ nha. Nha cưng, nhớ nha. Rất là dễ thương em. Nhưng mà chết rồi, lo hỏi ba cái chuyện khóc lóc, quên coi cái chiều cao rồi. Chị sợ chắc không có cao giống cái chuẩn em muốn quá em ơi. Chị quên, chị xin lỗi em, chị quên coi cái đó là chị nôn nao cái chuyện khác. Nhưng mà được, đẹp trai. Anh sẽ qua xem mặt giùm em ha. Nhưng mà cái mẫu người bạn gái em tưởng tượng bên đó như thế nào? Dạ thì em thích bạn gái cũng hơi tròn tròn, dễ thương. Có nặng ký không? Giống ca sĩ Miu Lê là được. Tròn giống Miu Lê hả? Tròn Miu Lê. Tròn do. Rất có duyên. Người ta nói có đồng tiền đẹp nữa. Mà giỡn hoài anh. Đẹp. Rồi chúng ta sẽ gặp nhau. Nào xin mời. 2 phút. Đem đâu kéo lên. Trong người sao mà nó hừng hực vậy đó không biết. 2 phút bắt đầu. Chào bạn. Chào bạn. Mình rất vui khi được biết bạn. Có lẽ thì nãy giờ nghe bạn nói bên kia thì mình cũng cố tưởng tượng trong đầu là mình sẽ gặp người như thế nào. Nhưng mà khi kéo rèm lên thì thật sự là thấy bạn dễ thương và có tài. Nếu mà quen một người bạn trai mà mau rơi nước mắt thì như vậy bạn có thích không? Thật ra thì mình cũng hiểu được, bởi vì mình xem phim mình cũng rất là hay khóc. Bạn có thích đi du lịch không? Thực ra thì trước khi mà thi vào trường cảnh sát thì mình thích làm hướng dẫn viên du lịch. Nhưng bây giờ không có đi được, bây giờ phải đi trực. Rồi, hết giờ. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định hẹn hò hay không. Và bây giờ các bạn hãy suy nghĩ thật kỹ, cảm nhận một cách sâu sắc nhất và đưa ra quyết định của mình. 1 2 và 3. Tại sao em lại không đồng ý? Chứ chị là chị thấy cái anh chàng này là chị mê lắm. Nếu là chị thì chị đồng ý liền, chị chọn ngay. Em như lúc đầu em nói là em cần một người bạn trai em có thể dựa vào. Ví dụ như khi mà em hét lên vì sợ ma thì em có thể có một bờ vai để em dựa vào, chứ không phải là người đó cũng chạy cùng với em. Thấy chưa, bạn trai thấy sao? Khi bạn nhấn nút đồng ý nhưng bạn nữ nói vậy thì cảm nghĩ của bạn như thế nào? Dạ em nghĩ cũng bình thường thôi. Nếu mà cái nhược điểm của mình mà trúng cái người ta không thích thì chịu chứ biết sao vậy. Nếu mà em quen một cô gái mà nếu mà đi có gặp ma hay là gì nọ thì em cũng sẽ cố gắng để động viên và bảo vệ. Bạn gái rất là dở. Tôi nói bạn nghe, cho dù bạn trai sợ ma đi nữa mà yên tâm đi với bạn trai, bởi vì không sao, bạn trai này đẹp trai. Nhưng mà dù sao thì cũng chúc mừng hai bạn. Trời ơi, gương mặt xinh xắn quá nha. Non măng vậy đó. Gương mặt dễ thương quá. Mặt này mặt điện ảnh là rất là ăn ảnh luôn nè. Thôi đi theo tôi đóng phim luôn cho đội luôn đi. Gì vậy? Ông bây giờ ông làm MC không đóng phim đâu mà. Mời đóng phim luôn được hả? Dễ thương nha. Dạ. Nói chung là khi mà em chấp nhận quen bộ đội rồi đó thì chúng ta phải chấp nhận về cái thời gian rất là gọi là nó đâu ra đó, chứ không phải là mình muốn anh ơi em cần đi coi phim, anh ơi em cần này kia, cái này là khó lắm đó nha. Dạ thì cái một điểm nữa là tại vì cái phần thời gian đó, tại vì con cũng rất là tự lập. Dạ em con cũng được không sao. Ông nói con là ông tối em tự kỷ, ông khóc hoài. Kệ gọi ông bằng anh đi cho ông vui. Thôi gọi bằng bác luôn đi, kệ không sao đâu mà, con nít mà. Thôi dối lòng. Dạ tại vì là nói với mà nếu như mà tính con cũng là hay lười nói chuyện á, cho nên nếu như mà gặp một bạn nam mà có quá nhiều thời gian mà nói chuyện với mình nhiều quá cũng rất là hay chán, tại vì không có muốn nói nhiều, nếu mà nói nhiều quá thì không có chuyện gì để nói nữa. Có nghĩa là nhà gái bên tôi á
là chấp nhận cái thời gian Rồi. mà của các chú quân nhân là không có thời gian nhiều dành cho người yêu để đi chơi và cho gia đình, cho nên là bạn nói là thực ra bạn cũng thích gặp nhiều, thôi gì cũng được đi ha. Xin chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân, chào bạn nữ bên kia và chào toàn thể quý vị khán giả có mặt trong trường quay hôm nay. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Quang Vinh, em sinh năm 1994, hiện em là trợ lý tuyên huấn phòng chính trị của Lữ đoàn 25 quân khu 7, đóng quân tại số 27 Đồng Khởi, phường Tân Hiệp, Biên Hòa, Đồng Nai. Em thì quê em ở đâu? Dạ, em ở Hưng Yên, quê em ở Ân Thi, Hưng Yên. Dạ. Hưng Yên là nhãn lồng á. Dạ đúng đấy ạ. Bánh đậu xanh rồi đúng không em? Dạ cũng đúng. Đúng rồi. Mời nhà gái. Em nói đi. Dạ, xin chào cô Hồng Vân, chào chú Huyền Linh, chào bạn nam bên kia và chào quý vị khán giả. Em tên là Võ Thị Thúy Linh, năm nay 28 tuổi. Hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc tại Dĩ An, Bình Dương. Nghề nghiệp của em là nhân viên văn phòng ạ. Nhân viên văn phòng hả? Dạ. Trời ơi, thấy em mặc áo màu xanh là biết là em rất là yêu hòa bình rồi đúng không? Nói nghe nè, tại sao lại có mặt ở chương trình này? Dạ, tại vì có lẽ là do em ế quá cho nên là bạn em nó đăng ký giùm em, nó muốn là em có bạn trai chung với nó. Vậy đó hả? Nhưng mà tại sao lại đăng ký để mà vào cái số đặc biệt này? Dạ, thì tại vì em có một cái cảm tình hơi đặc biệt nhiều hơn về với các ngành là quân đội cũng như là công an nhân dân. Vậy hả? Dạ. Rồi giờ nếu vậy thì giờ em nói luôn cái nhược điểm với ưu điểm của mình đi cho cái chú ấy bên kia nghe. Dạ, thì đối với cái ưu điểm của em á, thì em là một người vui vẻ, hòa đồng và có tính tự lập khá là cao trong cuộc sống cũng như là trong công việc. Còn đối với nhược điểm của em á, thì em hơi vụng về và cũng đôi khi thì cũng lười một chút xíu. Lười một chút xíu hả? Dạ. Nhưng mà có tật xấu gì không? Dạ, thì nói với tật xấu á, thì em cũng chưa có phát hiện ra. Chưa phát hiện ra luôn? Dạ, phải chờ bạn bên kia phát hiện ra. Chờ bạn bên kia phát hiện đúng không? Bạn ơi, bạn nghe gì không bạn? Được rồi, để chú bộ đội phát hiện ra nha. Mà em trai giới thiệu về mình đi, ưu điểm và khuyết điểm thế nào? Dạ em thì về sở trường thì chắc em cũng không có cái sở trường gì nổi bật cả, nhưng mà về thì điểm nói về sở thích thôi. Sở thích thì em cũng thích chơi thể thao, đặc biệt là bơi lội, bóng đá, bóng chuyền. Bên cạnh đó thì cũng thích đọc sách, các loại sách về self-help cũng như là về các cái sách mà về lịch sử văn hóa. Bên cạnh đó thì em cũng thích đi du lịch, với cả thích ngồi cuối tuần thì đi cà phê tán gẫu với anh em bạn bè. Đó là giải trí của mình, thích tán gẫu uống cà phê thôi. Dạ. Em có mấy mối tình rồi? Em thì cũng có 2 mối tình. 2 mối rồi đó hả? Dạ. Mối dài nhất là bao lâu? Mối dài nhất là được 2 năm rưỡi ạ. Còn mối ngắn nhất? Ngắn nhất thì gần 1 năm. Như vậy cũng khá dài đó nha. Nhưng mà lý do tại sao chia tay 2 mối tình đó? Dạ em cũng không biết, nhưng mà cũng có thể là đến một giai đoạn nào đó thì khi mà mình tìm hiểu kỹ về nhau rồi thì bắt đầu mới lại phát sinh ra những cái mà mình không hợp. Bên cạnh đó thì khi mà em nhớ là em khi mà tức là chia tay á thì bạn nữ kia cũng, cả hai bạn đều nói là em cũng có một chút vô tâm. Nói chung mà em cũng cái này em cũng tự nhận thấy là mình nhiều khi mình cũng khá vô tâm trong cái chuyện mà quan tâm đến bạn ý. Ví dụ là đi đưa bạn đi chơi á, hoặc là khi mà em gặp một nhóm bạn chẳng hạn thì đôi khi là em quá mình quá vô tư với bạn bè mà mình có thể bỏ mặc cô ấy ở một chỗ nào đó, thì nhiều khi em nghĩ cũng cả hai cô đều có dạ, đánh giá em là hơi vô tâm chút. Dạ đều nhận xét em cái này. Cái này rất là nguy hiểm luôn, bởi vì trong tất cả tình yêu hoặc là bạn bè hay là tất cả mối thân tình nào đó, cái chuyện mà chăm sóc mà lẫn nhau đó là quan trọng, mà mình vô tâm là cái này thiếu sót vô cùng tận luôn. Cái này phải rút kinh nghiệm em nha. Dạ. Khoan, nhưng mà cho tôi hỏi xíu, tức là bạn 2 mối tình đó là trước khi nhập ngũ hay là bạn nhập ngũ rồi bạn mới yêu? 2 mối tình này của em thì đều ở thời em học viên, hồi ngày trước em học ở ngoài Hà Nội ạ. Thì tức là trước khi nhập ngũ đúng không? Dạ, hai bạn này cùng ở quê học ở gần nhà em. Dạ. Thì bạn nhập ngũ được mấy năm rồi? Dạ em năm nay là năm thứ 8 rồi ạ. Hả? Em năm nay là năm thứ 8 ạ. Nếu vậy thì tức là bên đây nhà gái tôi hơi hồi hộp cái vụ mà vô tâm. Nhưng mà rõ ràng là cái thời điểm đó là bạn còn rất là nhỏ, rất là trẻ, cho nên là cái chuyện vô tâm á thì nó không phải là bản chất, nó chỉ là vì cái thời điểm đó bạn còn trẻ quá, bạn không có nghĩ ngợi xa xôi.
hiểu không? Dạ. Cho nên Nhưng mà là 8 đừng năm lo qua nghe đó, chưa? 8 năm qua khi vào quân đội rồi đó thì em có còn vô tâm nữa không? Cái này mới quan trọng. Cái này thì em cũng thấy em cũng tâm lý trong mọi chuyện đó, cũng hay quan tâm đến mọi người, nhưng mà tại vì tính em là em cũng tức là khi mà chỉ vô tâm những cái trường hợp mà thường là đi chơi xong là gặp bạn bè, nhất là những cái bạn nam hoặc là bạn gì đến lâu ngày mình không gặp á, là mình cứ xa vào mình câu chuyện của mình là ngày xưa bạn học cùng mình kể chuyện quá khứ như này, xong là nhiều khi để bạn nữ bạn ấy ngồi bạn ấy không biết nói gì ở trong đấy, thì đấy có nghĩa là mình cũng chưa đưa bạn nữ vào cái câu chuyện của mình, thì tự nhiên là bạn ấy bạn thấy nặng nọng. Rồi như vậy thì cũng không phải là vô tâm lắm. Không có vô tâm đâu. Bây giờ nè, bây giờ em nói đi, em có mấy mối tình rồi? Dạ thì em mới có một mối tình thời sinh viên. Thời sinh viên là cách đây Dạ cách đây 4 năm. 4 năm rồi. Quen được bao nhiêu năm? Dạ quen cũng gần 1 năm. Gần Dạ 1 năm. sau đó chia tay. Tại vì khi mà còn đi học á thì cảm thấy là hai đứa tính tình cũng chưa được chín chắn cho lắm. Dạ. Không phải là bạn kia vô tâm mà em bỏ hay sao? Hay là tại em vô tâm mà bạn kia bỏ? Dạ cái này là do em cảm thấy sau khi mà tốt nghiệp á, em muốn kiếm một cái người mà chững chạc chút xíu, dạ, để mà có thể là tiến tới chuyện tương lai. Nhưng mà do bạn đó cũng nhỏ hơn em cho nên là em thấy là tính tình hai đứa nó cũng còn ngang bướng như nhau, nó chưa có phù hợp. Hai đứa cái tôi đều lớn hết đúng không? Dạ đúng ạ. Rồi giờ bạn này nhỏ hơn nữa, giờ tính sao? Dạ thì nếu như mà bạn nhỏ hơn nhưng mà bạn chững chạc, bạn biết suy nghĩ thì vẫn được. Vẫn được phải không? Dạ. Nhưng mà em có sợ những bạn trai vô tâm không? Dạ có, tại vì trong cuộc sống thì có thể là mình không có thời gian, không có nhiều cho nhau nhiều thời gian cũng được, nhưng mà khi mà mình có thời gian với nhau á thì mình phải biết quan tâm chút xíu, như là bù đắp lại những khoảng thời gian trước. Dạ. Đúng rồi, trong cuộc sống chúng ta phải yêu có tâm ha, quen nhau cũng có tâm, chơi Facebook cũng có tâm. Cái gì cũng phải có tâm hết, đừng vô tâm nha. Rồi bây giờ bên đây thì cũng hai mối tình, kia mối tình cũng có trải qua kinh nghiệm trong tình yêu rồi ha. Bây giờ thì đàn trai, bạn muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Em thì về một nửa của em thì em cũng không có tiêu chuẩn đặt ra nào nó cụ thể là như nào cả. Đấy, đầu tiên thì em nghĩ là trong tình yêu thì hai người đầu tiên là phải có cảm xúc đã. Cái cảm xúc thì có thể là ví dụ khi mình gần nhau mình thấy rung động, hoặc là đêm mình về mình nằm mình nhớ người ta, thì em nghĩ đấy nó là yêu, cái biểu đúng hiện không? dạng về yêu thôi, chứ cũng không cần phải là cái tiêu chuẩn gì cả. Nhưng cái thứ hai nữa thì bên cạnh đó, nhưng mà nếu mà để mà đi với nhau dài lâu hơn thì em cũng mong muốn là bạn nữ thì cũng là một người phụ nữ truyền thống thôi. Dạ, vì cái nghề nghiệp của em nó cũng khá là đặc thù. Thế vậy em cũng muốn là bạn nữ mà truyền thống, biết quan tâm chăm sóc gia đình hai bên nội ngoại. Cũng là cái thứ hai nữa thì em không thích nhất điểm mà con gái là thường em thấy các cô gái rất hay quan trọng tiểu tiết ấy, tức là để ý những cái rất là nhỏ, mà tính em thì em cũng hơi tức là có nghĩa là nếu mà xảy ra một cái câu chuyện gì đó thì tốt nhất là thẳng thắn ngồi lại nói với nhau, vì sao mà cô ấy giận, vì sao mà cô ấy giận chẳng hạn. Còn là em cũng thế, khi có gì thì em bảo là đây mình không thích, anh không thích em ở điểm này, hôm nay em cư xử như này không thích được, thì em nghĩ là hai người ngồi lên cởi mở với nhau, nói chuyện với nhau, chứ không nên là mình cứ càm ràm một cái câu chuyện gì đó, hoặc là cứ tự bản thân mình im lặng, thì cái mối quan hệ nó cũng sẽ rất dễ đổ vỡ. Đó, yêu cầu đàn trai vậy bà mối tính sao? Chào em ơi, chị Dạ. nè. Nãy giờ đứng rình nghe lén đó. Đó thì bây giờ em có ngại khi bạn gái bên đây hơn mình tới 3 tuổi không? Dạ có. Ngại hả? Dạ. Ngại về tuổi tác. Dạ. Thế thì em hình dung cô gái bên đây như thế nào? Em nghĩ là bạn nữ bên kia thì qua cách nói chuyện rồi là em nghĩ là bạn ấy là một người có học thức rất là cao, cũng khá là chín chắn và cũng là rất là tinh tế trong cuộc sống. Hình dáng, ngoại hình. Dạ thì em chắc là cũng rất là xinh, em đoán vậy ạ. Cái mặt non hơn mặt em gấp mấy lần luôn, chị nói cho em biết. Em đừng có tưởng là, tức là bạn nữ bên đây mặc dù là lớn hơn em nha, nhưng mà nếu như không nói ra thì tưởng là thua em tới 4-5 tuổi. Là yên, là bớt một phần lo lắng chưa? Bớt một phần ngại ngần chưa? Cũng bớt ạ. Và rất là xinh.
bớt chưa? Dạ. Đó, coi như là tự tin rồi đúng không? Dạ. Nhưng mà cái điều cơ bản là người phụ nữ bên đây rất là có cảm tình với những người quân nhân. Đó là một cái điều mà chị thấy là Tuổi tác không quan trọng đâu. Đúng. Anh nghĩ rằng mình gặp mặt nhau mình sẽ biết điều đúng. đó. Với lại là một phần đó là khi những người phụ nữ mà họ đã chọn những người bộ đội làm chồng là có nghĩa là họ đã chấp nhận tất cả những thứ mà họ đã lường trước. Ví dụ như là phải yêu xa, phải sống, tức là phải có những điều như em mong muốn đó, tức là phải tề gia nội trợ, tất cả mọi thứ hai bên nội ngoại phải lo lắng chu toàn. Những cái điều mà em, mặc dù chị chưa có hỏi nha, nhưng mà chị cảm nhận là như vậy ha. Em gọi là em yên tâm chưa? Còn về thời gian thì em thấy là như ở đơn vị em thì các thủ trưởng cũng rất là quan tâm đến cái đời sống hàng ngày, cho nên là em thấy là ở đơn vị em thì thời gian cũng rất là thoải mái thôi. Em thấy các anh cũng rất là tạo điều kiện, đặc biệt là khi hẹn hò là những cái người gia đình mà trẻ có con nhỏ, các anh rất tạo điều kiện. Đó là chắc chắn là các anh phải tạo điều kiện thôi, nhưng mà đó là trong quân đội thôi, còn làm sao mà cái giờ thời gian tụi em mà so với người ngoài được, đúng không? Đó, hôm qua đêm coi nhà gái tôi Dạ chào chú ạ. Trời ơi, đó, gương mặt xinh xắn quá nha. non không, mặt non măng vậy đó. Gương mặt dễ thương quá. Mặt này mặt điện ảnh là rất là ăn ảnh luôn nè. Thôi đi theo tôi đóng phim luôn cho rồi luôn đi. Gì vậy? Ông bây giờ ông làm MC không đóng phim đâu mà. Mời đóng phim luôn được đấy. Dễ thương nha. Dạ. Nói chung là khi mà em chấp nhận quen bộ đội rồi đó thì chúng ta phải chấp nhận về cái thời gian rất là gọi là nó đâu ra đó, chứ không phải là mình muốn anh ơi em cần đi coi phim, anh ơi em cần này kia. Cái này là khó lắm đó nha. Dạ thì cái một điểm nữa là tại vì cái phần thời gian đó, tại vì con cũng rất là tự lập. Dạ. Em con cũng được không sao. Ông nói con là ông tối ông về ông tự kỷ, ông khóc hoài. Kệ, gọi ông bằng anh đi cho ông vui. Thôi gọi bằng bác luôn đi. Kệ không sao đâu mà, nó nít mà. Thôi dối lòng. Dạ tại vì là nói với mà nếu như mà tính con cũng là hay lười nói chuyện á, cho nên nếu như mà gặp mà bạn nam mà có quá nhiều thời gian mà nói chuyện với mình nhiều quá cũng rất là hay chán, tại vì không có muốn nói nhiều, nếu mà nói nhiều quá thì không có chuyện gì để nói nữa. Dạ. Có nghĩa là nhà gái bên tôi á là chấp nhận cái thời gian mà của các chú quân nhân là không có thời gian nhiều dành cho người yêu để đi chơi và cho gia đình, cho nên là bạn nói là thực ra bạn cũng thích gặp nhiều. Thôi gì cũng được đi ha. Em muốn có một cái người yêu lý tưởng như thế nào? Dạ thì đầu tiên là không có gia trưởng và hay chấp nhặt những chuyện nhỏ nhặt chia ly nhiều quá. Bên kia người ta cũng thích nhỏ nhặt đó. Em có nhỏ nhặt không? Dạ không. Không đúng không? Chứ người ta cũng ngại cái vụ nhỏ nhặt lắm á. Có nhỏ con soi mói này cái nọ là người ta không có thích. Dạ. Là mình không luôn đúng không? Và mình cũng không thích ngược lại như vậy luôn đúng không? Dạ. Rồi nghe gì không? nữa? Nghe không chú? Dạ là thêm một cái nữa là lười. Hả? Lười là không. Dạ không chịu làm việc nhà hay là không, nhưng mà có thời gian rảnh rỗi mà muốn nhờ đi đây đó thì lại lười không chịu đi. Rồi thà không có thời gian thì thôi, nếu như mà có thời gian á thì khi mà cần á thì mong là có thể đáp ứng được. Bộ đội không có lười được đâu. Yên tâm đi, yêu nhau là mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua, em yên tâm cái vụ bộ đó đội đi. chịu khó lắm cưng ha. Dạ. Rồi bây giờ mình Mà chị cho em bật mí cho em biết nè, trời ơi cái chú bộ đội bên đây chú đẹp trai mà chú dễ thương lắm luôn á. Dạ. Nhìn nó lớn hơn 3 tuổi mà giống như nít vậy đó. Quên nữa, có thích đàn ông có má lúm không? Dạ có chị, rất trời là ơi thích. má lúm đồng tiền nó sâu như của Ngọc Huyền vậy đó, đúng không? Được rồi. Có Gái đi với ai vậy? Có răng khểnh không? Có răng khểnh không? Đâu cười coi có răng khểnh không nè. 6-7 cái luôn. Không có răng khểnh nhưng mà răng cực kỳ đẹp. Dạ. Đó. Rồi. Trời ơi, Hồng Dung tao có răng khểnh tao còn mài lại mà. Răng khểnh giờ xưa rồi, răng khểnh bây là xưa rồi, mặc dù là tôi cũng thích, tôi vẫn thích răng khểnh. Bây giờ là răng nanh mới xu hướng. Rồi, nói chứ hôm nay em đi với ai? Dạ hôm nay em đi với anh trai và em gái. Anh trai. Đó. Trai đẹp trai quá ha. Nhìn anh trai là ra em gái nha. Được chưa? Rồi em trai cho ý kiến đi. Thấy sao? Dạ xin chào chú Quỳnh Linh và cô Hồng Vân và bạn Nam và toàn thể khán giả tại trường quay. Thì qua cuộc trò chuyện nãy giờ thì thấy bạn Nam cũng khá là vui vẻ, hòa đồng
chứ không có khô khan giống như mình tưởng tượng là trước giờ là các anh bộ đội á thường hay cứng rắn lắm. Thì về bạn Linh á thì em cũng yên tâm. Thì Linh ở nhà thì cũng rất là chăm lo cho gia đình. Thì về phần gia đình đó thì rất là ok, thì cái phần đó thì em yên tâm. Còn về thời gian á, thời gian của hai người hẹn hò với nhau á, thì lúc nào em rảnh thì có thể qua hẹn hò thôi. Còn Linh thì cũng không có quan tâm nhiều cho thời gian lắm. Thì trước giờ tính Linh thì anh cũng hiểu về vấn đề đó, thì em cứ yên tâm. Nhưng mà anh trai nhìn chú bộ đội này, anh trai thấy có cảm tình không? Dạ có, mặt rất là sáng, rất Đúng là rồi dễ ha. thương. Dạ. Chú bộ đội, mình đi với ai? Dạ, hôm nay em đi với thủ trưởng của em, anh Xuyền ạ. Ở đây anh Xuyền. Rồi, Dạ. chào thủ trưởng. Vâng, xin chào chị Hồng Vân và anh Quyền Linh cùng các quý vị khán giả. Thì trước hết hôm nay tôi đi với em Vinh, là người cấp dưới, cũng là đứa em mà tôi đã từng trực tiếp quản lý và rèn luyện em cách đây 5 năm. Và đến nay em cũng đang công tác tại cơ quan của tôi. Thì qua cái cuộc trao đổi, cuộc trò chuyện giữa hai em thì thấy rằng bạn gái bên này là theo cách nhìn nhận của anh thì bạn gái rất sắc sảo và có một cái gì đó rất tinh tế, và nhan sắc thì cũng so sánh giữa hai em thì rất hợp. Còn cũng nhân đây thì cũng nói về một chút về chỗ em Vinh. Thì với một con người cán bộ được đào tạo bài bản trong môi trường quân đội, em rất là cứng rắn. Xét về góc độ phẩm chất đạo đức, rồi là lối sống, rồi cái phong cách làm việc cũng như ý thức chấp hành kỷ luật thì tuyệt vời. Còn có một cái điểm mà em gái cũng cùng cần cân nhắc, đó là về cái điều kiện công tác của đặc thù của quân nhân trong quân đội nói chung, và chỗ anh Vinh thì cũng có nhiều cái rất là khó khăn. Là lính cung binh làm nhiệm vụ thời chiến trong thời bình nên là rất vất vả, gian khổ, rồi là có khi là phải thực hiện những cái công việc xa gia đình cả vài ba tháng. Nên trong quá trình các em nếu thực sự mà muốn chia sẻ với nhau, muốn gắn bó nhau thì phải chia sẻ với nhau nhiều hơn và thấu hiểu nhau nhiều hơn nữa. Thì cũng mong rằng là sau cái buổi hôm nay thì các em sẽ về chung một nhà, và là một cái niềm vui đối với đơn vị cũng như là tất cả các anh các chị trong trường quay ngày hôm nay. Xin chúc các em hạnh phúc. Cảm ơn thủ quá. trưởng, hay quá. Cảm ơn thủ trưởng nhiều. Bây giờ thì chúng ta sẽ mở rào cho Mở hai rào bên đi, gặp mặt mở nha. rào cho các em, các cháu gặp mặt nào. Rồi, mở rào. Bắt đầu đi Vinh. Đứng Bắt hình đầu luôn, đi. đứng hình luôn, không tặng quà tặng cáp gì luôn, đứng hình luôn. Hôm nay đến chương trình thì mình cũng có món quà để tặng bạn. Đây là cuốn Quân khu Nam Đồng. Mình đã đọc từ thời mình học đại học, thì cái cuốn này kể về một cái khu tập thể của quân nhân Bộ Quốc phòng ở thời kỳ bao cấp. Thì trong này thì cũng sẽ có hình ảnh của những cậu thanh thiếu niên, cũng đúng là chất con nhà lính, thì cũng tặng bạn để bạn có một chút hiểu thêm về cuộc sống của người lính và gia đình của người lính. Cảm ơn ạ. Thế thì sau đây mình cũng có món quà để tặng bạn. Thì đây là món quà mà mình tự làm, nên là mong bạn giữ cho. Mình cảm ơn. Mở ra đi cưng. Vinh mở ra đi coi là gì. Cái này là móc khóa. Dạ, móc khóa, móc điện Rồi thoại. tại sao lại tặng móc khóa? Nói cho Vinh nghe đi, tại sao em lại tặng cái móc khóa này? Dạ thì nếu như mà móc dùng để móc điện thoại á, thì em thấy là cái thời nay á, là mọi người sử dụng điện thoại rất là nhiều, cho nên nếu như mà bạn móc điện thoại thì mong là lúc nào bạn sử dụng điện thoại bạn cũng sẽ nhớ tới mình. Còn nếu như bạn sử dụng móc khóa á, thì mình mong là mình sẽ có thể là giữ được trái tim của bạn.
tặng bạn móc khóa mà tặng chi mà đỏ lẹt thì làm sao mà Rồi bây giờ để cái này hai để bên treo ở đầu giường thôi. ngại ngùng nha. Bây giờ mình giao lưu văn nghệ chút đi. Để đồ quà xuống đây đi Vinh. Bây giờ em đứng em hát tặng cho bạn gái bài gì đó cho nó làm quen giao lưu cái đi. Em văn nghệ em hơi kém, hát thì em cũng hát không hay. Thôi em xin phép rồi. Thôi xem không hát rồi. Hát tặng bạn gái đấy. Đợt em hát không hay. Mà thôi em cũng xin hát tặng bạn gái cùng anh Quyền Linh, chị Hồng Vân và các vị khán giả đây bài Ngược dòng qua cứ quay trở về. Ôi, mà em quên lời luôn đấy. Em rất là tâm lý. Có bị bối rối, có bị sao xuyến không mà coi như là đứng hình vậy? Chị thấy em bị có một chút mà lạc nhịp tim đó đúng không? Vâng, cũng có. Đứng trước của bạn nữ xinh đẹp này thì đương nhiên là bị loạn nhịp chút xíu đúng không? Đúng ạ, khi mà chị kéo màn ra thì tâm lý rất nhiều. Thôi đúng em không hát được đâu, tại em hát dở lắm ạ. Xin phép, em hát rất là dở. Thôi bây giờ em hát trước đi, em hát ra cho bạn Vinh bản lấy lại bình tĩnh coi. Dạ thì do là lên đây á, thì em cũng run lắm, cho nên là khi mà run thì em thường quên hát. Thì dạ hai người nhìn nhau nói chuyện đi. Cái này ngại ngùng gì nữa. Nói chung là điện đúng mạch hay sao á, chạm bạc xong rồi là coi như là giật đơn người hết trơn rồi. Bây giờ không hát được, bây giờ ông mối mình tính sao? Trời, hai người cứ đứng đi nhìn nhau hoài luôn đi tới tối luôn cũng được. Để coi nó tới đâu. Hai người cứ tự giao lưu đi, không giao lưu đứng nhìn hoài tới tối cũng được. Bạn thấy mình sao? Mình thì vừa mình cũng nói rồi á, mình cảm nhận là bạn là một người cũng chững chạc chín chắn, cũng có học thức, cũng là người phụ nữ truyền thống. Bên cạnh đó thì về ngoại hình thì cũng rất là xinh đẹp dễ thương. Bây giờ ngồi đi cho bình tĩnh, ngồi xuống. Trời đất Nhìn ơi, đấy giống như họp hội nghị quá. Ngồi xuống nè. Bây giờ đổi xưng hô được không? Bạn với mình cái gì? Bây giờ nếu mà mình đã loạn nhịp tim như vậy là nó sẽ có những cái phần sau nữa. Thì những phần sau nữa bây giờ mình xưng anh em đi, ví dụ vậy. ở đây không có họp chi bộ nha. Anh em đó, giao Vinh, lưu nha. mạnh mẽ lên Rồi. coi Vinh. Đó, bây giờ anh Vinh sẽ nói chuyện gì với em, tên gì quên rồi. Dạ Linh ạ. Anh Vinh với em Linh. Dạ. Đó, nói chuyện với nhau đi. Vậy là Linh sinh năm 92 đúng không? Dạ 93. 93. Thì ôi vậy là Vinh 94 hả? Dạ em 94. Hơn Như vậy là tuổi có một tuổi thôi. Ở đâu ra mà 3 tuổi nãy. Trời ơi, Dạ. xin lỗi nha, bà mối bị loạn rồi. Đó, có 1 tuổi thôi. Dạ. Nhất gái hơn 2, nhì trai hơn 1. Này gái hơn 1 là được được thứ nhì rồi. Yên tâm đi. Rồi anh Vinh nói đi anh Vinh. Linh là nhà ở Dĩ An, Bình Dương đúng không? Đúng rồi, mình ở Dĩ An. Thời gian mỗi tuần á, bạn chỉ ra được có chủ nhật thôi đúng không? Mình hiện tại thì cũng được nghỉ thứ bảy chủ nhật. Mình làm cũng giờ hành chính thôi, nhưng mà tuy nhiên thì bộ đội thì cũng có những cái ngày mà khi ví dụ là buổi tối thì cũng có ngày ra ngoài được, cũng có ngày thì cũng phải ở lại đơn vị để cũng đi kiểm tra đơn vị hoặc duy trì các cái chế độ nề nếp của đơn vị nữa. Thì nhưng mà cơ bản là nếu mà thời gian thì mình cũng không có quá gò bó lắm. Không sao, tại vì mình cũng không cần gặp nhiều đâu. Thôi bỏ cái mình đi, anh em làm ơn đi. Linh. Dạ. Anh Vinh ơi, anh Vinh nói đi. Em là đang nằm ở đâu nhỉ? Dạ hiện tại là em đang làm ở Dĩ An luôn. Làm gì em làm gì em? Làm giáo viên. Dạ, làm bên văn phòng bên kế toán cũng như là kiểm tra số lượng ở chỗ đó. Học chỗ gì quên luôn rồi. Ở bên nội thất. Dạ. Bên nội thất này. Thì nếu như mà sau này có thể tiến xa hơn nữa á, thì bạn có dự tính gì? Anh có dự tính gì cho tương lai chưa? Về nếu mà mình thì mình cũng dự lại tính mình là lại mình anh không mình đầu gì hết anh cũng dự tính là nếu mà chắc mình cũng khoảng nếu bây giờ mà có người yêu đi thì chắc là khoảng tầm khoảng 2 đến 3 năm nữa thì cũng mới kết hôn được. Tại vì hiện tại thì
mình cũng anh cũng chưa có chuẩn bị được cái gì nhiều về cho tương lai cả, cũng rất là nhiều thứ. Công việc thì cũng gọi là tạm ổn định một chút thôi, nhưng bên cạnh đó thì nó cũng còn về đấy, mình cũng chưa có nhà cửa, cũng chưa có các thứ lên thôi, mình cũng chưa tự tin để mà bước vào cuộc sống hôn nhân cả. Mình cũng anh đi anh nếu mà ấy thì cũng chắc phải 2-3 năm nữa. Thì đúng là khi mà tiến tới hôn nhân á, thì mình cần phải ổn định nhiều hơn. Thì là một năm anh có về quê một lần hay là bao lâu anh về một lần? Quê anh ở ngoài Hưng Yên thì một năm thì thường là đơn vị sẽ tạo điều kiện cho đi phép từ 20 đến 30 ngày. Thì thường thì nếu mà gia đình mà không có công việc đột xuất, còn nếu có công việc đột xuất thì anh vẫn xin nghỉ được khoảng 5 ngày đến 1 tuần, xin về được. Còn lại nếu mình đi phép theo cái quy định chế độ của mình thì một năm anh sẽ về một lần, về thăm bố mẹ, thăm gia đình. Ở nhà anh ở Hưng Yên là có trồng cái gì ăn không? Nhà anh ở Hưng Yên thì có trồng lúa, bên cạnh đó thì cũng có trồng, có một vườn trái cây, cũng trồng ổi, hồng xiêm, bưởi, táo các loại đấy, mỗi thứ một vài cây. Ủa không có nhãn em hả? Dạ có nhãn thì phải nhiều giới quá. thiệu nhãn Hưng Yên chứ. Nhãn thì nó là cây chủ lực. Em gái biết Hưng Yên là ở đâu không? Dạ thì cũng biết là ở phía ngoài, vùng ngoài, nhưng mà do là chưa có đi cho nên là cũng chưa có biết chính Ngoài xác. là ở đâu em biết không? Dạ ở khúc khoảng là phía vùng phía Bắc. Cũng gần Hà Nội ấy. Như Đồng Nai với cả Sài Gòn á. Tức là từ Hà Nội á, Dạ. em đi lên đường Hải Phòng, đi đường 5, cách Hải Phòng khoảng mấy chục km, cách Hà Nội khoảng 50-60 km em nhỉ? Dạ đúng ạ. Đấy, nó khoảng đấy đấy. Thì thường á là ở anh về quê á là có hay đi du lịch không? Ở ngoài đó có cảnh gì đẹp không? Anh về thì cũng tranh thủ về, thì thường cũng hay đi du lịch, nhưng mà anh thì anh thích đi du lịch không phải là kiểu du lịch nghỉ dưỡng, mình không phải là mình đến mình thuê phòng mình nghỉ, mà thường là kết hợp đi phượt. Tại vì cũng được cái là bạn bè này bộ đội ngày xưa thì các bạn ấy cũng học ở ngoài trường ấy, cũng gần như tỉnh nào cũng có bạn, thế nên là lâu thì mình về thì mình sẽ gọi trước cho các bạn ấy, xong là lên nhà các bạn ấy chơi thì tiện đi du lịch luôn, và các bạn ấy sẽ dẫn đi, như thế thì mình cũng thấy là nó hay hơn, mình cũng thích những kiểu thế. Cái thứ hai là về du lịch thì mình thích những cái nơi mà du lịch về văn hóa, tức là để mình thăm lại các cái di tích lịch sử văn hóa, chứ mình cũng tất nhiên cảnh đẹp thì ai cũng thích rồi, nhưng mà mình sẽ ưu tiên những cái chỗ đó hơn. Thôi bây giờ mình vô cái chuyện hẹn hò đi, thí dụ sau bữa nay mình hẹn hò sao, ở đâu đó đón đi bằng gì đó rồi đi xem phim cà phê gì đấy, thử đi các bạn. Vâng, khoảng cách thì Biên Hòa với Dĩ An thì không biết là chỗ nào bạn ở chỗ nào Dĩ An, chứ nếu mà chỗ đầu Dĩ An thì về chỗ mình chắc khoảng 15 km. 15 km thì nếu mà hẹn hò thì nếu mà đi lên trên chỗ của Vinh á thì là sẽ hẹn như thế nào? Là Vinh lên thăm Vinh ở trên doanh trại á, thì là có được đi ra ngoài uống nước hay là đi coi phim không, hay là bạn Linh sẽ đi vô trong doanh trại để mà thăm Vinh? Dạ thì hình thức thì thế nào cũng được, tùy bạn gái muốn thôi, còn em là em nói là em cũng chủ động được thời gian, cơ bản là em cũng thời gian cũng không quá gò bó được, em có thể đi lên Dĩ An được, hoặc là bạn xuống Biên Hòa chơi cũng được, hoặc đi Sài Gòn hoặc đi Vũng Tàu đâu ấy thì mình cũng vẫn đi được thôi. Anh có thích đi phượt không? Đi phượt thì thực ra là mình bạn bè rủ rất nhiều, nhưng mà mình chưa từ bé là mình chưa đi một chuyến đi phượt nữa hết, bởi vì mình phượt cũng là cảm cũng thấy cái dạng như nãy em vừa mới nói đó, có nghĩa là em không phải đi theo không tour em đi thì tại vì nếu em đi thế là em hay đi xe khách thôi, đi xe khách xong đến nơi thì ấy, chứ đi xe máy mà đi phượt thì em nghĩ nó cũng nhiều cái yếu tố nguy hiểm trong đó. Vinh đi phượt bằng xe khách với lại xe tăng không à? Vâng, không đi xe máy. Đi xe máy nó nguy hiểm nên em cũng không đi. Nhưng mà nếu mà mình đi phượt cự ly gần như kiểu Vũng Tàu hoặc là những cái địa danh ở Đồng Nai ấy thì cũng được, cũng 70-80 km đổ lại thì vẫn trong khả năng chạy xe 2 tiếng thì mình cũng chạy được, còn đi dài hơn mình không đi. Chạy không nổi hay là mệt. sao? Thế nó rất là mệt mỏi. Rồi em ơi, bây giờ thí dụ như là một tuần, một tháng đó thì em có bao nhiêu ngày phép? Đấy em nói là một tháng thì em trực, bên đơn vị em là duy trì chế độ là như em ở trên cơ quan là các anh ấy cũng tạo điều kiện rất là nhiều. Nhưng khoảng bao nhiêu ngày phép trong một tháng?
thì em khoảng rảnh khoảng 7 ngày đến 8 ngày. 7 ngày 6 ngày. 6 ví dụ khoảng 6 ngày. 6 là nhiều đó, 6 ngày phép trong một tháng. Dạ, Thì nhưng em mà xuống dưới đây khoảng mấy ngày? Dạ, nhưng mà em đi em đến tối em phải về, đến em đi đến 21 giờ là em phải về có mặt ở doanh trại rồi. Tại vì dạ quy định. Kệ, cứ đi tới đó về thôi. Lâu lâu không lẽ không ở được hả? Dạ, đâu thì chắc là thủ trưởng chắc là cũng sẽ tạo điều kiện. Phải cho duyệt ở lại thi chứ. thoảng đi, thi thoảng xin với thủ trưởng cho cải thiện chứ. Nói chung lại bây bắt giờ cháu nó về ngay thì có mà. Giờ nói thế thôi chứ tới chừng nó muốn ở lại thì nó tìm đủ mọi cách. Dạ. Đúng không? Dạ. Rồi bây giờ thế này, bây giờ tụi mình nói chuyện cũng lâu rồi, bây giờ mình nhìn nhau, tiến tới hai bạn nắm tay nhau và cảm nhận từ nãy giờ các bạn đang suy nghĩ điều gì và trái tim nó có rung động gì chưa. Hãy nói với nhau nghe xong rồi tiến hành bấm nút luôn. Nào, bấm không bấm tùy các bạn. Nào, tiến tới. Bạn gái đứng lên. Đấy, hai bạn nắm tay truyền cảm xúc cho nhau thử xem. Linh á, Linh hỏi về nắm vấn hai đề tay luôn. Linh hỏi bạn về vấn đề vô tâm đi. Nắm hai tay luôn, đúng rồi. Đó, nắm hai tay luôn. Nhìn thẳng vào mắt nhau. Đó, hỏi đi. Nhìn xoáy vào mắt nhau hỏi nào. Nếu như mà yêu em rồi thì anh còn vô tâm nữa không? Thì hồi nãy em cũng có nghe anh nói là anh cũng khá vô tâm với bạn gái. Thì nếu như mà sau này mình có quen nhau á thì anh có thể là quan tâm đến em nhiều hơn được không? Cái đó thì chắc là mình sẽ sửa được thôi. Anh sẽ sửa được. Anh sửa được. Rồi. Nó cũng không quá quan trọng. Cảm xúc thế nào? Tôi tức ghê, Vinh nó có nhìn trán nhỏ mà. Nhìn đây, nhìn vô cái ánh mắt của bạn nè, không có nhìn lên trán nữa. Dạ. Làm nó sợ gì, nhìn đâu không mà. Mắc cỡ quá. Này chắc pháo binh hay sao nhìn phía trên không vậy? Em nhìn vô nếu mà yêu nhau thì chắc chắn là anh sẽ bỏ cái anh sẽ bỏ cái vô tâm đó. Nói đi, nói với Linh một câu đi. Nếu mà mai sau nhìn vào mắt người ta vâng, chắc chắn là vợ em thì em sẽ sửa cái tính vô tâm đó của em. Cũng không chỉ là ý nó bất kỳ là ai cũng thế thôi. Vì khi đã là vợ mình thì mình cũng phải cố gắng quan tâm thật là nhiều. Sửa từ ngay lúc yêu chứ. Chỉ khi nào là vợ cho nên thì lúc đó mới cố gắng thôi. 3 năm nữa ông mới lấy người ta rồi 3 năm nữa ông mới không vô tâm à? Khi mà yêu nhau ngay sau đây khi yêu nhau là em đã không vô tâm với Linh. Cái đó mới ở cái đó nữa thì em muốn là thôi để thời gian nó chứng minh và thực tế nó chứng minh, chứ mình không muốn là mình nói mình hứa mình không thực hiện được thì nhiều khi cũng mất cái giá trị của bản thân đi. Bao giờ em làm được thì thôi tự bạn nữ sẽ cảm nhận thôi ạ. Dạ xong chưa? Thôi, được rồi. Thôi trở về ghế đi các bạn. Được rồi đó. Bây giờ chúng ta để tay vào nút bấm đi. Nút bên đây. Bây giờ mình đã trò chuyện, đã nói chuyện ha, đã nắm tay nhau rồi. Bây giờ đã đến lúc mình lắng lòng lại xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Bấm là chúng ta quyết định hẹn hò và tiến xa hơn nữa. Chúng ta bấm nút vì trái tim chứ không bấm nút vì tất cả điều gì cả. Bởi vì nếu các bạn thật sự rung động, các bạn bấm nút. Không thật sự rung động, dành cái nút bấm đó cho rất nhiều người đang theo dõi truyền hình, họ bấm nút nha. Đừng đánh mất cơ hội của nhiều người khác nếu chúng ta không rung động. Chúng tôi xin nhắc lại, bấm phải có trách nhiệm với nút bấm, không phải bấm rồi nó cho nó qua nha các bạn. Chuẩn bị sau 3 tiếng đếm, quyết định bằng chính trái tim của mình. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi. Ủa không ai bấm luôn hả? Có. Hả? Có bấm. Em gái bấm, em trai không bấm. Em hãy nói lý do tại sao không bấm ha Vinh. Em thì hôm nay đến chương trình thì cũng mong đầu tiên là tìm được một nửa của mình, thứ hai là cũng muốn là cũng là một dịp để mình giao lưu, mình học hỏi thêm những cái về quen biết thêm các bạn. Hôm nay gặp bạn Ninh đây thì em cũng thấy là bạn Ninh rất là dễ thương, rất là xinh xắn, và như em nói ban đầu là bạn ấy rất là một người rất là tinh tế, phụ nữ truyền thống. Nếu mà ai mà kết hôn được với bạn đi thì chắc em nghĩ là về vấn đề tề gia nội trợ hoặc là các vấn đề khác thì rất là sẽ là rất là yên tâm.
Tuy nhiên thì em cũng nhớ là anh Quyền Linh vừa cũng nói là thôi mình cũng lắng nghe trái tim mình. Cái thứ hai nữa là nói chung em cũng hơi tại vì bạn cũng hơn tuổi nên tụi em cũng từ trước giờ em cũng gần như là em chưa quen mà em chưa nói chuyện với ai mà hơn tuổi em, thực sự là rất là khó trong cái chuyện xưng hô, rồi cũng có cái gì đó cũng nó cản trở rất là nhiều. Em sợ là em mình... chưa vượt lên được cái cảm xúc của mình. Dạ. Đó giống như anh Quyền Linh, anh làm chương trình mà vượt lên chính mình đó, thì em chưa vượt lên chính mình được. Anh cảm nhận ngay từ đầu những thái độ, tất cả những cảm xúc của Vinh, anh cảm nhận rằng Vinh sẽ không bấm ngay từ đầu luôn, và không ép điều gì cả, bởi vì chúng ta phải rung động chính trái tim của mình mới có thể bấm nút. Và nói dù sao thì mình đã sống thật với trái tim của mình, không lo lắng điều đó ha. Một cô gái rất là dễ thương, chắc chắn lên trên sóng truyền hình sẽ có rất nhiều chàng trai bấm nút cho em gái nha. Nhưng mà cố gắng cho ăn uống cho nó mập mạp lên chút xíu nha em gái nha. Dạ, em ăn nhiều lắm rồi nhưng mà không có lên được. Cái chữ mập em cố gắng bồi dưỡng vitamin cũng như là chất đạm, tất cả mọi thứ để mà mình tròn trịa hơn một chút xíu. Đó. Rồi, sau chương trình hôm nay thì cũng mời Ninh cuối tuần đi. Cuối tuần thì nếu mà rảnh thì cũng xuống Biên Hòa thì mình sẽ mời Linh đi xem phim, đi ăn. Có thời gian nữa thì khi nào đi qua Biên Hòa hay gì đấy thì cứ gọi mình sẽ đưa đón đi chơi như những người bạn. Thì như mình nói lần đầu á, thì mình cũng rất là lười ở đây á, là mình lười đi ra ngoài khi mà không có động lực á, cho nên có thể là mình sẽ không có đi. Thế thì mình nên Dĩ An được không? Dạ. Chắc là được đúng không? Sao không được, quá được đi chứ. Thì mình sẽ bố trí một dịp nào đó mà mình chắc cũng nhanh thôi. Mình đừng nghỉ thì mình lên đấy thì chắc hai người cũng đi nói chuyện về tâm sự thêm để hiểu nhau hơn một chút nữa. Thực ra là như vậy nè, những người mà ở trong quân ngũ á, Linh nhớ là bạn này khi mà bạn yêu là lúc đó bạn nhỏ xíu bạn là trẻ trâu luôn á, tại vì 8 năm bạn vô quân ngũ rồi, thì trước cái tình yêu đó có nghĩa là bạn mới có 18 tuổi thôi. Linh hiểu không? Thành ra là suốt cái thời gian trong quá trình ở quân ngũ là 8 năm trời thì tạo nên một cái tính cách, một cái người đàn ông là họ không có giống như là họ không có rào trước đón sau, họ cũng không màu mè được. Cũng không có mồm mép được, có nghĩa là nghĩ sao thì nói như vậy, nhưng mà cực kỳ chân tình. Cho nên cái việc mà bạn hay không bấm đó là cái mà bạn nghĩ là bạn sẽ không đem lại cái gọi là cái tốt đẹp cho Linh. Rồi nhưng mà cái phần thứ hai là khi bạn mời Linh đến về Biên Hòa, đó là lời mời thật chứ không có đãi bôi. Đó là cái cảm nhận của chị nha. Đó thì chị hy vọng là sau đây nó là một khởi điểm tốt đẹp cho một tình bạn. Tại vì nếu mà em đã thương những người quân nhân giống như chị cũng rất thương mấy chú bộ đội ha, thì mình cứ coi đây là một tình bạn tốt, không có vấn đề gì cả, không có tự ái ở đây, cũng không có một cái gì cả. Mình đến với nhau được bằng tình yêu thì tốt, không được là bạn, đúng không? Mình phải ủng hộ cho những chú bộ đội này, bởi vì mấy chú rất cực khổ. Nói vâng nha, cô gái này mặt hơi bị xinh đấy. Rất nhiều chàng trai theo đuổi đấy, không đơn giản đâu. Bạn nữ rất xinh rồi. Thôi, duyên không có, phận cũng chưa. Chúc cho mỗi bạn sẽ sớm tìm một nửa mảnh ghép của mình. Quà hãy giữ lấy. Mình hãy nhớ một lần nào đó chúng ta đã gặp một người bạn trên sân khấu bằng môi hẹn hò. Đừng quên những giây phút này nha. Cảm ơn anh. Những chiếc vé xem phim gửi tặng các bạn có thể đến rạp xem phim Cinebox 212 Lý Chiến Thắng. Tới đó muốn rủ ai rủ nha. Còn không rủ nhau luôn cũng được. Chắc chắn là sẽ rủ nhau. Thôi, chúc hai bạn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Cảm ơn hai bạn. Cảm ơn anh Quyền Linh, cảm ơn Tường Vân, cảm ơn mình An Toàn. Cái gì? Anh thì cũng tươi. Anh thấy em chắc hiền quá hả? Dạ cũng dạng như là cũng điềm đạm. Anh thấy ít nói mà thấy hiền. Vậy là không có người cãi với em rồi đó Tươi. Em không có cơ hội cãi lộn đâu thiệt. Dạ. Nhưng mà cãi lộn mình cãi đợi lâu quá hay sao vậy chị? Hả? Ví dụ mình có cãi lộn á, cãi rồi đợi lâu quá rồi sao? Tôi chưa hiểu lắm. Là đợi câu trả lời lại á. Tức là ý em là giờ là muốn cãi lộn đây. Mời cô gái ngồi. Mời em trai giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Nguyễn Văn Tươi, sinh năm 1993, hiện tại làm việc ở Tiền Giang, làm công ty xe hơi. Nguyễn Văn Tươi hả? Dạ. Cười tươi chút xíu nào. Cười lên. Dạ. Tươi lên. Đó, đúng rồi. Tươi là phải tươi nha Tươi. Dạ. Tươi làm gì ở Tiền Giang? Dạ, em làm đồng, kỹ thuật làm đồng. Ở huyện nào Tươi? Huyện Châu Thành. Châu Thành là trung huyện anh ha. Dạ. Đồng hương luôn nha. Rồi, bây giờ thì mời nhà gái.
Dạ mời nhà gái ạ. Dạ trước tiên em xin chào anh Quyền Linh và chị Ngọc Lan và toàn thể quý vị khán giả trường quay ạ. Chào Em em. là Nguyễn Thị Thúy Linh, năm nay em 26 tuổi. Hiện tại công việc của em là điều dưỡng, quê gốc của em là Sóc Trăng ạ. Nhưng mà em làm công việc và sinh sống là tại Cần Thơ ạ. Thúy sinh năm mấy? Dạ em sinh 1997 ạ. Thùy á hả? Thùy hả Thúy? Dạ Thúy ạ. Thúy. Dạ. Rồi. Còn Tươi sinh năm mấy Tươi ơi? Dạ sinh năm 93. 93. Dạ 29 tuổi. 29. Dạ. Thúy Tươi. Tươi lên nha Thúy. Thúy phải tươi lên. Mà Tươi phải tươi cho Thúy nó vui. Dạ. Bộ Tươi mình nói tươi dữ lắm hả? Không thấy tươi, chưa thấy tươi. Phải tươi, hồi gặp Thúy mới tươi. Dạ. Đúng không? Dạ em run quá. Run. Ở dưới quê có mấy anh em? Dạ có 2 chị em à. 2 chị em. Dạ. Chị có chồng chưa? Dạ có gia đình rồi. Còn Tươi chưa có đúng không? Dạ. Tươi có ưu điểm khuyết điểm gì nè? Dạ em thích nhất là học hỏi và tìm hiểu thêm những vấn đề mình không biết. Mình phải làm cho mình được. Đúng rồi. Dạ. Còn khuyết điểm của em là nhiều cái món em hơi nóng tính thôi. Nóng tính hả? Dạ. Vậy mà nóng gì nóng nổi trời? Nóng lên làm gì? Nóng cái như bỏ đi chỗ khác hay là gì thôi rồi xong rồi sẽ làm lại. Nóng lại hả? Dạ sẽ làm lại những chuyện đó chứ không phải là gì. Tưởng đâu nóng đi bỏ chỗ khác hồi quay rồi nóng lại. Dạ không có. Không có đúng không? Dạ. Em ở huyện Châu Thành mà ở dưới quê có làm ruộng làm gì không? Dạ không. Hồi đó thì nhà đình có làm mà giờ thì không còn làm nữa. Giờ cụ thể em làm gì nè? Dạ em làm sửa chữa bên kỹ thuật, làm đồng. Hồi nãy người ta nói người ta làm đồng là không đồng, phải làm đồng ruộng. Không phải cụ thể á, tức là làm đồng là làm gì? Tức là mình hàng hay là mình sửa chữa cái phần xe bị tai nạn hay bị bột. Tức là tức là làm đồng xe đúng không? Dạ. Tức là những cái xe nào mà hư thì vô làm đồng lại. Dạ đúng rồi. Ô tô, xe máy xây dựng được đúng không? Dạ đúng rồi. Giờ làm ở đâu? Dạ em làm ở cây cầu Bến Chùa, công ty Ford. Cầu gì? Cầu Bến Chùa anh. Cầu Bến Chùa ngay Châu Thành luôn? Dạ. Gần tới ngã ba Trung Lương đó đúng không? Dạ đúng rồi. Có tật xấu gì không Tươi? Dạ tật xấu thì em cũng giờ chưa biết nữa. Chưa biết nữa. Dạ. Rồi mời nhà gái. Dạ ưu điểm của em á thì biết học hỏi. Còn nhược điểm của em là hơi nhút nhát, chứ em thích nấu ăn nhưng mà em nấu ăn không ngon. Thích nấu ăn mà nấu ăn không ngon hả? Cũng nguy hiểm lắm nha. Vậy có nấu đi cho Tươi ăn thôi hả? Dạ. Không, khi mà người ta yêu rồi thì cỡ nào người ta cũng đúng thấy ngon rồi em ơi. Yêu rồi là không có gì mà ấy hết trơn á. Rồi có mấy mối tình rồi Tươi? Dạ được 2 mối. 2 mối hả? Dạ. Mối mấy năm? Dạ lâu nhất là 5 rưỡi. Lâu nhất 5 rưỡi. Yêu nhau tha thiết sâu đậm không? Dạ cũng có. Cũng có hả? Dạ. Rồi sao chia tay? Dạ nhiều cái vấn đề nên cãi nhau nên chia tay. Cãi nhau á hả? Dạ. Cãi dữ dội không? Dạ dữ mới chia tay. Em cãi dữ hay bên kia cãi dữ? Dạ bên kia. Bên kia? Dạ. Rồi em cũng có cãi lại không? Dạ có chứ. Có luôn hả? Dạ. Cãi mấy lần mà chia tay vậy? Đâu 4-5 lần gì á. Trời ơi. Làm gì cãi lộn với gái dữ trời? Nhiều vấn đề nói không có đúng. Không đúng mình cãi lại hả? Dạ em hơi tức nên mới cãi. Sao không nhịn ta? Nhịn nhiều quá rồi. Nhịn nhiều quá? Dạ. Giờ bà kia bà cãi dữ lắm luôn hả? Dạ. Giờ là chia tay thôi? Dạ. Rồi. Đó, nghe mà nhà trai tôi chưa? Chào em gái. Nhà trai tôi đừng có cãi lại. Cãi là cãi lại luôn á. Có hay cãi lộn không? Dạ nếu mà cãi lộn thì mình phải nhường xíu anh. Để ai cuộc nhường? sống. Thì thí dụ như một bên nóng mà phải một bên nguội. Nhưng bây giờ là ai nhường, là bên trai tôi không nhường rồi đó. Cãi là cãi lại luôn á. Nhịn lâu quá rồi. Giờ cãi không nhường luôn á. Rồi bà nhà gái có nhường không? Nhà gái tôi cũng không nhường đâu. Đừng nhường em. Đừng nhường. Nhường không? Không nhường. Ủa tôi đang hỏi cô gái này là nhường không? Dạ nếu mà anh nóng quá thì em sẽ im lặng. Thấy chưa, nhường thấy chưa? Ai như cô vậy cô? Im lặng mới nguy hiểm đó. Im lặng là đi luôn. Không phải im lặng để cũng như là một khi lúc nóng giận á, mình nên một người nóng một người nguội. Để trong khi nào người đó nguội xong rồi mình sẽ nói lại những cái điểm sai chưa? đó. Thật ra đây là ưu điểm của cô gái. Người ta biết nha. nhường nhịn đó, thấy không? Bên đó mấy mối tình rồi? Dạ chỉ cái dạng như em mới có một và dạng như tìm hiểu thôi, thấy cũng không hợp nên
Em lo cho công việc của em, thì công việc của em thì ngành điều dưỡng nên không có thời gian. Đúng rồi, ngành điều dưỡng là vất vả lắm á, cứ lo cho người ta không à. Rồi cuối cùng cái người mà đúng ra mình phải lo không lo, cái người ta bỏ người ta đi, không? Rồi thấy điều dưỡng là kiên nhẫn lắm á, biết yêu thương nữa. biết yêu nói thương chung người là khác. cô gái này là được, ngon lành đó. gì ngon, tốt bụng, dễ thương. Thì nói chung mình là dùng cái từ vậy đó là Dùng ngon tưởng đâu đồ ăn. không, thường ví dụ như ngồi mà mấy bà xui ngồi, tôi thấy con gái tôi thấy nhỏ nó ngon á, ngon được ngon. vô đó. Chứ đàn ông cứ ngồi nhìn ta đó ngon á, ngon ăn Đàn được không? ông á ngon là khác, còn phụ nữ người ta dùng cái từ ngon đó là khác. Rồi, được ngon rồi. lành. Nhà trai tôi vậy đó, dễ thương lắm, qua coi giùm đi. Đây qua coi tươi coi. Rất là tươi, có cười tươi lên. Dạ, cười chào tươi. Đó, Tươi thấy chưa? Tươi, đẹp trai lắm mà. Không vậy là tươi rồi mà, vậy thường ta tươi ngầm. Tươi ngầm hả? Nó tươi ngầm mà. Bên đây cô gái dịu dàng miền Tây Sóc Trăng em hả? Ở huyện nào? Dạ huyện Ngã Năm anh. Ngã Năm hả? Là có cái chợ Ngã Năm đó đúng không? Dạ, đúng rồi, rồi. chợ nổi Ngã Năm. Bây giờ nè cô gái, chị Lan đang ở bên nhà trai rồi. Em hãy nói ra những cái tiêu chí chọn người đàn ông của mình đi. Chị Lan ngó coi là có đáp ứng được hay không. Dạ kiểu như em cũng có công việc ổn định, chứ nói chung là biết cách cư xử, với tính như đừng gia trưởng là được. Như vậy như là về mặt xã hội thì cũng biết như vậy như là cách ứng xử. Không, anh này thì được đó, dễ thương đó, nhưng mà có tật hơi cãi lại thôi. Không, tại người ta cũng nhịn dữ lắm rồi, cho nên là dữ lắm thì người ta mới cãi thôi. Tức đó, cãi lần cuối. Cãi mà hai mối tình đi luôn rồi đó. Thì bên kia nhịn. Em có mẫu hình lý tưởng nào không? Dạ em thì không có, nhưng mà kiểu như là em thấy tính tình người đó hợp với mình, cái cách cư xử của người đó hợp với mình thì được rồi, chứ mẫu lý tưởng thì không ai hoàn hảo đâu. Em bây giờ em trong đầu em suy nghĩ là em muốn có một người bạn trai mập ốm cao thấp như thế nào? Dạng như cũng tương đối dễ nhìn. Bên đây nhìn cái là thấy liền, dễ nhìn là vui lắm. Bên đây có tươi lúc không ha? Cố gắng tươi. Cố gắng tươi hả? Cười đẹp trai mà hả? Nói yêu cầu dễ quá, vui rồi. Đàn trai có mong muốn về người phụ nữ mình như thế nào? Dạ em không có mong muốn gì hết, quan trọng bạn gái hiểu chuyện, biết cư xử và biết lo cho gia đình, nhìn được mắt thôi chứ không cần quá đẹp. Ủa sao hai đứa copy bài nhau hay gì vậy? Nhưng mà thí dụ bên đây cãi quá thì sao? Tùy theo công chuyện để mình cãi lại hay không cãi lại chứ. Không, bên kia không cãi đâu, bên kia là nhịn á. Dạ. Bên đây ta kiên nhẫn lắm, ta nhịn đợi nguôi rồi xử sao? Dạ. Tôi không nghĩ mặt này là cãi với ta. Cãi đâu hôm trước cãi lộn bạn gái cãi làm sao đâu? Lúc đó làm sao? Thì chống nạnh rồi. Thì hơi lớn tôi tiếng nói thôi. vậy mà em không nghe. Thì lớn tiếng đúng thôi không? Phải vậy không? Dạ thì hơi lớn tiếng thôi. Lớn tiếng rồi hả? Dạ. Lớn dữ không? Dạ lớn tiếng thôi. Xong rồi đi luôn hả? Dạ. Vậy chia tay luôn hả? Dạ. Bởi vì thôi 11 mà mình thương người ta thôi mình ráng nhịn được bao nhiêu đó thời gian rồi thì mình nhịn nữa đi. Dạ. Mình đàn ông mà, khi nào mà mình cảm thấy không hợp nữa thì thôi. Dạ. Mình cứ nói chuyện nhỏ nhẹ như là thôi em anh không hợp Dạ. nhau thôi, chứ mình cãi nhau với phụ nữ làm gì? Dạ. Đúng không? Mỗi lần mình nóng giận nên mình nói những cái lời nó cũng không có hay, rồi lỡ sau này ra đường gặp nhau sao, đúng không? Dạ. Ha. Dạ. Đừng cãi nữa, kệ đi. Hay Tươi đi với ai Tươi? Dạ anh em đi mình. Mình. Dạ. Rồi. Có ông Mai lo. Có tôi dân Tiền Giang tôi lo cho. Rồi sao em gái đi với ai? Dạ tại vì gia đình em với đồng nghiệp của em giờ hành chính á, nên không có cũng thời một gian. mình đúng không? Dạ. Hai người mình để tôi Để Mai tôi lo. mỏi lo luôn. Bây giờ rồi. mình mở ra. Mở ra cho hai bên gặp mặt đi. Sóc Trăng với Tiền Giang ha. Đây chị ghé. Bắt đầu đi Tươi. Bước tới liền. Quá giờ trái tim bự rồi. Chào em. Dạ. Đây có món quà tặng cho em. Dạ, Nhân đầu tiên gặp mặt. Tại vì em cũng đi gấp quá nên cũng không có thời gian nên em không có tặng gì. Rồi. Hai bạn đứng sát vào nhau cái coi. Đầu đứng sát với nhau coi hợp không? Đẹp đôi nha mọi người được ơi. không? Hợp lý quá ha. Rồi. Bây giờ trở về ghế ngồi đi Tươi. Em muốn ôm luôn hay là để chị cất cho? Rồi, quay mặt qua đối diện với nhau nói chuyện đi nè. Tôi thấy bạn gái mới quen sao nè? Dạ. Em thấy thì sao? Dạ thì cũng
cũng nhìn thì cũng tươi. Anh thấy em chắc hiền quá hả? Dạ cũng dạng như là cũng điềm đạm. Anh thấy ít nói mà thấy hiền. Vậy là không có người cãi với em rồi đó Tươi. Em không có cơ hội cãi lộn đâu thiệt. Dạ. Nhưng mà cãi lộn mình cãi đợi lâu quá thì sao vậy chị? Hả? Ví dụ mình có cãi lộn á, cãi rồi đợi lâu quá rồi sao? Tôi chưa hiểu lắm. Là đợi câu trả lời lại á. À tức là ý em là giờ là muốn cãi lộn đây cho nó rõ ràng đúng không? Chứ em không muốn im lặng cãi đúng mà không? cứ đứng hoài không nói chuyện, không cãi lại người ta cũng khó chịu lắm á. Tức là cãi là phải cãi lại hả? Ta mong muốn cãi lại mà. Thì xong rồi im lặng rồi hòa, chứ cãi đứng lời cũng hơi lâu. Những lúc đó thì kêu chị tới chị cãi phụ. Trời ơi, đâu ra vậy? Người ta muốn người đối phương của ta phải cãi lại. Muốn vậy được không em? Dạ cũng như không phải mà cãi lộn là cách tốt nhất, kiểu như nếu mà mình phải đưa ra một cái biện pháp gì, nếu cãi lộn mình sẽ không hạnh phúc đâu anh. Nè bây giờ nè em thích sự ôn hòa đúng không? Nói cho nó vui thôi, chứ mà thật sự là muốn gia đình không bao giờ cãi lộn. Tại vì chén bát trong sống khi nào mà không khua. Nhưng mà mình muốn là vợ chồng nói với nhau, chứ đừng có im lặng và làm chuyện một mình, anh không thích. Đúng. Anh thích là cái gì phải nói với nhau để mình chia sẻ. Cái giọng ông nói chuyện như là 60 tuổi vậy đó. Dạ. Bây giờ là thích bình yên, không có cãi lộn thì chọn đây. Còn thích có người cãi lộn thì chọn đây. Cái mỏ tôi lúc nào tôi cũng dọn sẵn hết trơn á. Chữ nó chạy liên tục trong đầu. Tại vì nãy em hỏi vui thôi chứ em cũng không muốn. Hỏi cho nó tươi đúng không? Dạ. Cãi lại cái cô đứng đó rồi em. Không, lâu buồn quá nói chị Lan ơi bây giờ em thèm chữ lộn quá, kêu tôi ra. Dạ. Được không? Dạ. Cho sợ lần hết cãi luôn. Rồi bây giờ nè, em thấy cô bên đó thì sao? Rất đẹp. Rất đẹp hả? Dạ. Đúng ý không? Dạ đúng. Đúng ý như anh chị Lan lựa chọn không? Dạ đúng. Đúng ý đúng không? Dạ. Theo yêu cầu rồi đúng không? Dạ. Giờ bao giờ em nói cho cô ấy biết nè, hỏi coi bây giờ là anh với em ở xa vậy đó. Dạ. Đi chơi thì sao? Anh xuống em xuống anh gì đó bàn nhau thử coi. Tất nhiên có thể em về qua bển này. Mình nói với bên đây người ta chỉ mồi thôi. Nếu mà em anh đi chơi thì gặp ở đâu em? Dạ tại vì công việc của em ngoài sinh sống tại Cần Thơ anh. Cần Thơ hả? Dạ. Dạ. Nhưng mà tuần để gặp được mấy lần? Một tuần em sẽ được ọp một ngày. Một ngày hả? Vậy tuần để gặp lần hả? Nếu mà gặp ở Cần Thơ em? Dạ. Em định bao lâu lập gia đình? Em chỉ thấy cũng như là không, cũng như là người đó phù hợp với mình thấy cũng như là người đó có thể là cùng chí hướng hả? Cùng chí hướng, như dạng như là người vững chãi để mình nương tựa thì mình sẽ lập gia đình. Anh cũng nghĩ vậy đấy. Mình nói cho cô biết là nhà mình cũng có làm dâu hay không? Dạ. Hay là thế nào? Hay là lấy vợ phải về Tiền Giang? Hay là em xuống Cần Thơ? Em giao được không em? Dạ được ạ. Tại vì gia đình có một mình anh là con trai hả, cũng phải làm dâu. Nhưng mà giờ làm dâu cũng không có gì, ba mẹ anh dễ lắm, rất dễ. Rồi mong muốn mình mấy đứa con nói cho cô biết đi. Mong muốn là được mấy đứa con em? Dạ cái này cũng do duyên chứ. Thì dạng như em nghĩ là một trai một gái sẽ hợp hơn. Đúng rồi, anh cũng thích vậy. Hên quá chứ không nói vụ này cãi lộn cũng mệt lắm. Thì chắc không đâu. Bước tới đứng gần chút nói chuyện đi. Đúng đứng rồi, sao xích á. lên. Đứng tới, đứng Nắm lên tay. Tươi. Đứng lên. Dạ. Nắm tay. Cho nắm tay được không em? Dạ được. Nắm hai tay dìu đứng lên. Đứng lên. Còn gung không? Còn gung bây giờ hát một bài tặng bạn gái hết gung. Dạ không biết hát. Hát dở lắm. Chán ghê luôn. Hát dở lắm. Bạn gái hát một bài tặng cho bạn trai hết gung. Dạ em cũng hát dở. Vậy chị hát cho hai đứa bớt gung. Má em dặn là con gái như ngọc nga đó. Bây giờ là Tươi nói á, nói cho bạn gái biết bây giờ nè, nếu như mình lấy nhau mình về quê em làm gì anh làm gì, rồi á
trong gia đình anh sẽ chăm sóc em như thế nào, nói cho cô gái yên tâm đi để người ta có sự tin tưởng, người ta về Tiền Giang chứ. Em về Tiền Giang được không em? Tiền Giang thì cũng như là công việc của em sẽ khó để phát triển rồi. Thì bây giờ nếu mà cưới về bắt đầu lại từ đầu. Anh ở đây mà có gì anh phải giúp đỡ được. Anh ở Tiền Giang là anh ở nhà luôn chứ anh không ở nhà luôn. Đó giờ ở nhà không à, không đi làm xa. Làm xa cũng đi sáng đi chiều về à. Thì mình cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Okay. Cảm giác như hợp thì mình cũng như về sự tính tình hoặc là cái cách cư xử có nay gặp nhau cũng là cái duyên rồi đó em. Dạ đúng rồi, cho nhau một cái duyên để mình tìm hiểu. Dạ cảm ơn em. Anh sẽ thương em thế nào để em khỏi có lo, để là cái tuổi thân đi xa nhà gì, hứa với bạn gái đi, nói cho bạn gái biết đi. Nếu mà em cho anh cơ hội, anh sẽ thương nhiều, rất là nhiều, để em không có buồn nha. Đi làm dâu xa em không cô đơn, anh làm sao để cho em không cảm thấy cô đơn khi mà em làm dâu xa nhà này. Nói cho bạn gái tin tưởng đó. Nếu mà em vợ anh sẽ không bị cô đơn khi về nhà mới đâu. Anh sẽ lo em ở bên em. Đứng yên nguyên đó, đứng yên nguyên đó. Bây giờ anh nắm tay em, anh thấy như sao? Nói cho bạn em nắm tay anh thấy sao em? Dạ em cũng nói nghe nè. cũng dạng như cũng sao? Cũng sao, nói bạn trai biết đi. cũng gom. Còn Tươi thấy sao, nói cho bạn gái biết đi. Nắm tay em rất là vui. Nắm tay mà vui gì? Nắm tay phải làm sao, thấy trong lòng mình sao chứ? Thấy nó có một chút gì đó nó rung động. Rồi quan điểm về hôn nhân gia đình như thế nào, nói cho Tươi nghe đi em gái. Quan điểm về hôn nhân hả? Thì em dạng như là hai người biết nhường nhịn nhau. Đúng rồi, em cũng thích vậy á. Rồi biết về cư xử với hai bên gia đình. Còn Tươi nghĩ sao, nói cho bạn gái nghe đi. Em thì anh cũng muốn gia đình á, em làm biết chuyện như hoạt bát chút xíu, biết chuyện đối xử thôi với gia đình vui vẻ là anh vui. Nên đơn giản cần đơn giản vậy thôi à. Rồi giờ hai đứa tính đi lấy nhau về, rồi ai quản lý chi tiêu gia đình, tiền ai giữ? Quan trọng lắm đó. Bạn đó em đi giữ giùm anh nha, được không? Em giữ giùm anh đi nha. Sao? Ngon. Giờ nói là anh thích trai đầu lòng gái lòng, cho cô gái biết đi. Em thích trai hơn gái đầu lòng. Còn em sẽ thích con trai hơn. Anh thì con nào cũng là con mà, trai gái gì cũng được. Rồi anh thích mấy đứa nói cho người ta biết luôn. Thích mấy đứa em? Dạ em thích hai đứa à. Anh cũng thích hai đứa đó. Hỏi trai gái gì cũng được. Hỏi bạn gái coi chừng nào cho tiến tới kết hôn. Nếu mà chừng nào tiến tới được em? Dạ cũng như em cũng phải tìm hiểu nhau chứ, kiểu như để hai bên coi có sự cũng như là phù hợp không. Chứ nếu mà nói trước thì em cũng tại vì gặp chưa được 30 phút nữa thì mình cũng đâu có hiểu về đối phương như sao, thì mình nên tìm hiểu coi cái tính tình hoặc cách cư xử người đó có phù hợp với mình hay không mà mình hãy tiến tới. Tại vì cuộc hôn nhân nó quan trọng lắm mà. Đúng rồi, cả đời mà em. Cả đời. Dạ. Tươi nôn chưa? Dạ nôn lắm. Nói với bạn gái anh nôn sao đó. Anh nôn được nắm tay em. Tự nhiên anh nôn được nắm tay em. Anh nôn được nắm tay em đi hết quãng đường còn lại. Quá là ngọt ngào. Bây giờ mình ôm ra luôn cái cảm xúc nào, ôm vô cái coi. Ôm cái coi. Ôm chặt vô. Chưa. Ôm lại. Ôm tôi chụp tấm hình coi nào. Ôm chặt lại. Đứng nguyên nha. Hàng trước. Đứng nguyên nha, y nguyên nha, chưa nha. Trời, có lưng nó cong quá, thẳng lên tiếng ơi. Rồi xong. Cảm xúc làm sao Tươi? Hả? Rung hả? Dạ. Được không? Ôm được không? Dạ được. Đã không? Dạ đã. Đã hả? Dạ. Chị cứ ngồi đi. Ông Xuống hỏi nhiều câu không biết trả lời sao luôn. Ta hỏi cảm xúc ngồi thiệt. Đây.
Nhà trai tôi là muốn vợ lắm rồi đó. Bây giờ tôi qua tham khảo thì nhà trai tôi là rung động rồi đó nha. Nhà gái tôi thì cái gì nó cũng phải có cái sự thời gian để tìm hiểu, phải chắc chắn thì mới ok. Nhà trai tôi chắc chắn rồi đó. Nhà trai tôi hiền lành nè, thật thà nè, nhà trai tôi chịu khó nè, rồi chịu thương nữa nè. Về làm dâu là không có lo gì hết trơn, nhà trai tôi lo hết. Nên bây giờ quan trọng là thí dụ mà hai bạn bấm nút xong thì có đi xa được hay không là do nhà trai đó. Nhà trai phải thể hiện như thế nào để cho nhà gái an tâm. Đi được ha. Ở đó thì gần bánh xe, cứ leo lên xe là tới Cần Thơ liền, không? Dễ mà đúng không? Hoặc đi xe máy cũng gần mà, đâu xa gì đâu nhá. Được. Rồi. Nhà trai tôi cái gì cũng được hết trơn á. Mời hai bạn để tay vào nút bấm nào. Để tay vô tôi đó. Bấm mới không cho đàn gái, chứ nhà trai tôi là bấm á. Bây giờ hai bạn nhắm mắt lại, suy nghĩ về những cái khoảnh khắc vừa rồi. Lúc mình ôm nhau mình có cảm xúc hay không, mình nắm tay nhau mình có cảm thấy ấm áp hay không. Rồi những cái mà tính tình nãy giờ chúng ta khai thác nhau như vậy là có cảm thấy phù hợp với mình hay không, có thể đi cùng với nhau hay không. Hai bạn phải tự suy nghĩ. Nhà trai tôi là bấm đó. 3 2 1 bấm. Bấm luôn. Ngon lành, chúc mừng. Đó. Giờ chính thức là các bạn đã hẹn hò với nhau rồi. Giờ nắm tay thì nắm tay chặt vô. Đó. Hùng cái lấy hên nè. Hai bên luôn. Bên kia nữa. Bên kia nữa. Đó. Giờ bên gái Hùng lại nè. Hùng lại cái này. Đó. Để sát cái má vô cho ta Hùng. Để sát vô. Hùng đi. Trời ơi không có sao đâu, Hùng đi. Nào. Được không? Hả? Rất là được. Hả? Rất là được. Rất là được luôn. Không có cãi nữa nha. Dạ. Nhớ là nhường nhịn bạn gái hiền lắm á. Dạ dạ. Nha. Muốn cãi lộn không? Dạ không. Trời ơi thấy cưng quá. Thiệt á, tôi muốn cặp này cưới liền luôn á. Nha. Cố gắng. Sao mình cưới nhanh hay không là do mình đó nha Tươi. Dạ. 2 tháng thôi Tươi ơi. Rồi, cứ chạy về tới Cần Thơ vài lần thôi là được, cái là đưa ba mẹ xuống liền nha. Dạ. Rồi có gì tôi nói phụ luôn cho. Dạ. Nhà tôi gần đó mà. Dạ dạ. Rồi. Đây là sản phẩm Amity, xà bông rửa tay, rửa chén, lau sàn giặt xả. Bữa nào nói ba mẹ ra chợ mua ủng hộ người lên nha. Dạ. Trời. Dạ không phải trời, thiền dữ vậy. Với Cần Thơ cũng có bán, nào mua ủng hộ tôi nha. Dạ em cảm ơn anh. Đó. Đây là bộ son xin được gửi tặng cho bạn gái. Đây là Toshiba lò nướng miền Tây dễ thương quá. Đây là bánh Hura, bánh bông lan làm từ trứng của thương hiệu BBK, xin được gửi tặng cho hai bạn. Đây là cặp mũ bảo hiểm Royal sẽ bảo vệ cho hai bạn trong hành trình yêu nhau. Dạ. Rồi. Sáng lên đây bạn gì? Dạ em đi xe. Xe gì? Taxi. Trời ơi đi taxi luôn à. Dạ. Tại vì sáng đặt xe mà bị bể kèo nên đi xe ngoài. Giờ sao mà đi về Cần Thơ đi rồi từ Cần Thơ vòng ngược lại. Dạ. Nha. Để em cố gắng. Cố gắng nha. Dạ. Rồi chúc hai em hạnh phúc nha. Dạ. Cặp này hiền lắm nè. Rồi đưa bạn gái đi chơi đi em. Dạ. Em đi đường nào? Rồi.